오늘도 같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cũng cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương. 한 주간 하나님의 말씀을 통해서 하나님을 증거해 주시는 것 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì trong một tuần đã thông qua lời của Chúa mà làm chứng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 크고 놀라우신 하나님 앞에 우리가 겸손하게 무릎 꿇을 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể quỳ gối trước Đức Chúa Trời là đấng to lớn và vĩ đại. 또 겸손한 마음으로 하나님이 말씀하신 것 우리가 잘 경청할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể lắng nghe lời của Chúa bằng tấm lòng khiêm tốn. 우리의 모든 죄 문제 또 사망의 문제를 해결하고 또 영원한 천국에 갈 수 있는 믿음을 허락해 주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể giải quyết vấn đề tội lỗi và cho chúng con có thể giải quyết được vấn đề sự chết để cho tất cả chúng con đều có thể đi vào thiên đàng. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 히브리서 한번 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Kinh Thánh Hebrew ạ. 네, 히브리서 11장입니다. Sách Hebrew đoạn 11 ạ. 히브리서 Sách Hebrew 11장 đoạn 11 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. Không có đức tin thì không thể nào làm hài lòng Đức Chúa Trời. Vì người nào đến gần Đức Chúa Trời phải tin rằng Ngài thực hữu và Ngài là đấng ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài. 예, 하나님은 우리가 믿음을 갖기를 원하십니다. Đức Chúa Trời mong muốn chúng ta có đức tin ạ. 예, 특별히 여기에 믿음의 내용 두 가지가 나와 있는데요. Và đặc biệt ở trong này có nói đến hai nội dung của đức tin ạ. 어떤 믿음을 가져야 되는지 Ở trong này có nói đến chúng ta phải mang theo đức tin như thế nào ạ? 먼저는 đầu tiên 반드시 그가 계신 것을 알아야 됩니다. Đầu tiên nhất định chúng ta phải biết là Đức Chúa Trời là tồn tại ạ, có tồn tại. 그리고 자기를 찾는 자들에게 상 주신이심을 믿어야 합니다. Và phải tin rằng Ngài là đấng ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài ạ. 하나님은요 반드시 응답하시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng nhất định sẽ ứng đáp ạ. 그래서 너희가 나를 간절히 찾으면 나를 만난다고 했습니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã nói rằng nếu như con tìm kiếm ta hết lòng thì sẽ tìm được ạ. 그래서 하나님은 보응하시는 분이에요. 반드시 보응하십니다. Đức Chúa Trời là đấng báo ứng ạ. Ngài nhất định sẽ báo trả cho ạ. 우리가 우연히 빈 그룹의 회장님께 어떤 도움을 드렸다고 생각해 보시죠. Chúng ta hãy thử giả tưởng xem ạ, chúng ta đã trợ giúp được cho chủ tịch của tập đoàn Vingroup một cái sự trợ giúp nào đó ạ. 회장님이 길거리에 쓰러져 있는 거예요. Ví dụ như là chủ tịch đã bị ngất ở ngoài đường ạ. 그래서 우리가 도움을 줬다고 생각해 보죠. Sau đó là chúng ta đã giúp người đó ạ. 그러면 그 회장님이 Nếu vậy thì vị chủ tịch đó ạ, 무엇인가 우리에게 반드시 보답해 줄 겁니다. kiểu gì sẽ cũng báo đáp cho chúng ta cái điều gì đó ạ. 도움을 받았기 때문에 Vì là đã nhận được sự giúp đỡ ạ, 보답을 해줄 겁니다. nên là sẽ báo đáp cho ạ. 그렇죠. 보답할 능력이 있기 때문에 그렇죠. Vì người đó có khả năng có thể báo đáp đúng không ạ? 또 보답할 마음이 있으면 얼마든지 보답해 주는. Và nếu có tấm lòng muốn báo đáp thì có thể báo đáp bất cứ bao giờ và bao nhiêu ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng như vậy ạ. 하나님은 이 우주를 만드신 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng đã tạo dựng ra vũ trụ ạ. 이 만물이 하나님의 것입니다. Vũ trụ này là của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 부자고 Đức Chúa Trời là đấng giàu có ạ. 하나님은 못 하시는 게 없으신 분이에요. Và không có điều gì là Đức Chúa Trời không thể làm ạ. 우리가 하나님께 구하면 모든 것을 받을 수 있어요. Nếu như 사실. chúng ta tìm cầu Đức Chúa Trời thì thực tế chúng ta có thể nhận được mọi thứ ạ. 그것을 믿어야 됩니다. Và mình phải tin điều đó ạ. 어제까지는요. Cho đến ngày hôm qua, 하나님이 계시다고 하는 증거들을 살펴보았습니다. chúng ta cũng đã cùng xem những chứng cứ về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리가 먼저는 이 구원이라는 것을 받기 위해서는 Vì thế nên trước tiên để có thể nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님 계신 것이 확실해져야 돼요. thì đầu tiên chúng ta phải biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời một cách chắc chắn là 여기 공기가 있다는 게 너무 확실하죠. cái việc mà ở đây có không khí là điều rất chắc chắn, rõ ràng đúng không ạ? 의심할 수 없습니다. Mình không có thể nghi ngờ điều này được ạ. 100% 믿습니다. 그죠? Và mình tin nó 100% đúng không ạ? 하나님도 마찬가지입니다. Đối với Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 하나님이 계신 게 100% 믿어져야 돼요.
Cái việc mà có Đức Chúa Trời tồn tại trong mình phải có niềm tin về điều này 100% ạ. 하나님이 계시다는 증거는요 얼마든지 많이 있습니다. Có vô vàn những chứng cứ có thể minh chứng về sự tồn tại của Đức Chúa 이 Trời 세상에 ạ. 저절로 된 것은 없잖아요. Ở trên thế gian này thì không có điều gì là ngẫu nhiên đúng không ạ? 예, 복잡할수록 Càng phức tạp bao nhiêu ạ? 또 정교할수록 Càng càng tinh túy bao nhiêu, phức tạp bao nhiêu 질서와 규칙이 있을수록 và càng có thứ tự, trật tự, quy tắc bao nhiêu 저절로 될 수가 없죠. thì không thể nào mà tự nhiên mà có được ạ. 예. 그런데 살아있는 생명체를 보면 Nhưng nếu như chúng ta nhìn vào những sinh vật thể sống ạ, 얼마나 복잡한지 몰라요. chúng ta phải biết được rằng là nó rất phức tạp ạ. 예, 얼마나 정교하고 Và nó rất là chặt chẽ ạ. 질서와 규칙이 있는지 Nó có 몰라요. quy tắc và trật tự một cách rất là triệt để ạ. 저절로 될 수가 없습니다. Không thể nào mà ngẫu nhiên mà có được ạ. 우리가 다 갖고 있는 스마트폰 얼마나 복잡합니까? Kể cả cái điện thoại thông minh mà chúng ta đang cầm ạ, nó cũng là phức tạp biết bao rồi ạ. 사람은 스마트폰보다 훨씬 더 복잡하죠. Nhưng mà cơ thể con người chúng ta còn phức tạp hơn cái điện thoại thông minh rất nhiều ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 근데 이런 나라는 존재가 저절로 생겼겠습니까? Thế nhưng liệu rằng tồn tại là mình ở đây có thể nào mà ngẫu nhiên mà có được như thế này không ạ? 반드시 만든 분이 있는 거예요. Nhất định kiểu gì cũng phải có đấng đã tạo ra mình ạ. 우리가 부모, 육신의 부모 없이 태어날 수 없는 것처럼 Giống như việc chúng ta không có thể được sinh ra trên đời này nếu như không có cha mẹ đẻ của mình ạ. 우리를 태 속에서 만드신 조물주가 없다면 Nếu như không có đấng tạo hóa là đấng đã tạo dựng mình ở trong bụng của mẹ ạ, 우리가 저절로 생길 수가 없어요. thì không thể nào mà tự nhiên lại có chúng ta được ạ. 그분이 누구냐 이거예요. Vậy thì rốt cuộc đấng đó là ai ạ? 일단 부처님은 아니에요. Đầu tiên không phải là Phật đâu ạ. 부처님 자기가 신이 아니라고 그랬습니다. Phật đã nói rằng mình không phải là thần ạ. 부처님도 사람입니다. Phật cũng chỉ là một con người thôi ạ. 2600년 전에 인도에서 태어난 왕자로 태어난 사람입니다. Chỉ là một người đã được sinh ra cách đây 2.600 năm trước ở Ấn Độ với tư cách là một hoàng tử ạ. 불교는 깨달음을 얻는 종교잖아요. Phật giáo chẳng phải là một tôn giáo đang đạt để giác ngộ đúng không ạ? 우리 힘으로 Bằng sức của chúng ta 돌을 닦아서 có thể giác ngộ được đạo 깨달은 경지에 오르는 그 종교입니다. và đạt đến cái cảnh giới là có thể ngộ được đạo ạ, thì đó chính là Phật giáo ạ. 그래서 사람이 부처가 돼야 되는 거예요. 부처는 vậy nên- 깨달음을 얻은 자라는 뜻입니다. Bởi vậy nên con người thì phải trở thành Phật. Phật có nghĩa là người giác ngộ ạ. 그럼 누가 신이냔 말이에요. Thế thì ai mới là thần ạ? 천지를 짓지 아니한 신들은 하늘 아래서 땅 위에서 망하리라 말씀하셨습니다. Trong Kinh Thánh đã nói rằng những thần nào không dựng nên trời và đất sẽ phải bị hủy diệt ạ. 그거 생각해 보셔야 돼요. Vậy thì chúng ta phải nghĩ xem ạ. 생각 많이 하셨어요? Mọi người đã suy nghĩ nhiều chưa? 성경의 특징은 Đặc trưng của sách Kinh Thánh à? 확인할 수 있다는 거예요. Đó là chúng ta có thể kiểm tra được ạ. 역사적으로, 과학적으로 Về mặt lịch sử hay về mặt khoa học, 얼마든지 확인이 chúng 가능해요. ta có thể xác minh được bất cứ khi nào chúng ta muốn ạ. 사실을 기록했기 때문에 Bởi vì nó ghi chép về sự thật ạ. 우리가 연구하여 그 결국을 알리라 이렇게 말씀하셨죠? Trong Kinh Thánh Chúa đã nói hãy nghiên cứu và biết kết cục của nó. 예. 그래서 한번 생각을 해보셔야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải thử suy nghĩ xem ạ. 과연 하나님 계신가? Quả nhiên là có Đức Chúa Trời tồn tại hay không ạ? 그래서 아직 하나님이 계신 것이 믿어지지 않으신 분들은 Những vị nào mà vẫn chưa tin Đức Chúa Trời tồn tại ạ? 좀 더 공부하셔야 돼요. Mình phải học thêm một chút nữa ạ. 성경을 통해서 하나님 살아계신 걸 알 수 있기 때문에 Vì thông qua sách Kinh Thánh mình có thể biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 계속 배워보시면 됩니다. Nên là mình chỉ cần học tiếp là được ạ. 이번 주 어제까지 4일 동안 성경을 Cho 찾아보았지만 đến ngày hôm qua, trong vòng 4 ngày thì chúng ta đã tìm ở trong Kinh Thánh và học hỏi ạ. 아주 짧은 시간이에요, 사실. Nhưng mà thực tế thì nó vẫn là một cái thời gian ngắn thôi ạ. 통역을 하고 있기 때문에 Bởi vì chúng ta nghe qua thông dịch ạ. 내용이 1시간 분량밖에 안 Nên 돼요. thực tế cái nội dung bài giảng chúng ta nghe chỉ có 1 tiếng thôi 그래서 ạ. 가장 핵심적인 부분만 우리가 간략하게 Chúng 살펴보았는데 ta mới chỉ suy nghĩ giản lược những cái nội dung trọng tâm thôi ạ. 좀 시간이 되신다면요 더 자세하게 좀 Nếu như có 배워보시면 thời gian 좋겠습니다. chúng ta học thêm chi tiết hơn thì tốt ạ. 그래서 하나님 살아계신 것이 분명해져야 돼요. Cái việc mà Đức Chúa Trời tồn tại nó phải rõ ràng ở trong mình đã ạ. 이 구세군을 창시한 윌리엄 부스라는 사람이 있습니다. William Booth là người đã sáng lập ra cứu thế quân. 이 기독교의 많은 그런 종파 중에 하나인데요. Và đây chính là một trong những giáo phái của Cơ đốc giáo ạ. 이분은 하나님을 참으로 믿은 사람이고 Người này là người tin Đức Chúa Trời thực sự ạ. 하나님을 위해 살기로 작정한 사람입니다. Và ông là người quyết định muốn sống vì Chúa ạ. 그런데 이분이 20세기 기독교가 20세기가 되면 아주 기독교에 위험한 일이 생길 거다 이렇게 이야기를 했습니다. Nhưng mà ông đã nói là khi mà đến thế kỷ 20 ạ thì sẽ có một điều rất nguy hiểm cho Cơ đốc giáo ạ.
성령 없는 종교가 될 것이고 Cơ đốc giáo sẽ trở thành tôn giáo mà không có thánh linh. 그리스도 없는 기독교가 될 것이고 Cơ đốc giáo mà không có đấng Christ. 회개 없는 용서, Sự tha thứ mà không có ăn năn. 거듭남 없는 구원, Sự cứu rỗi mà không có sự sinh 하나님 lại. 없는 정치, Chính trị mà không có Đức Chúa 지옥 Trời. 없는 천국이 될 것이다. Và thiên đàng mà không có địa ngục. 지금 우리는 21세기를 살고 있어요. Và bây giờ chúng ta đang sống ở trong thế kỷ 21 à? 근데 지금 이제 기독교를 바라보면은 Nếu như chúng ta nhìn vào cơ đốc giáo ngày nay à, 진짜 비슷하게 됐죠. thì thực sự đã trở nên giống như thế này đúng không ạ? 성령 없는 종교가 됐어요. Đã trở thành một tôn giáo mà không có thánh linh à? 그게 형식적이다 이 말이에요. Tức là nó chỉ mang tính hình thức thôi ạ. 성령의 능력이 없고 Không có quyền năng của thánh linh 형식만 남아 있습니다. mà chỉ còn đọng lại cái hình thức thôi ạ. 그리스도가 없고 Không có đấng Christ. 인간적인 방법과 인간적인 생각으로 교회가 흘러가는 거예요. Mà hội thánh ạ chỉ chạy theo những cái mang tính hình thức, mang tính nỗ lực của con người thôi ạ. 회개 없는 용서가 있습니다. Và có sự tha thứ mà không có sự ăn năn. 반드시 회개하라고 그랬거든요. Kinh Thánh đã nói nhất định phải ăn năn ạ. 회개하여 돌이켜 너희 구원을 얻으라고 했습니다. Chúa đã nói là hãy ăn năn và tin nhận tin lành ạ. 그리고 지옥을 이야기하지 않아요. Và người ta không có nói, ở trong hội thánh người ta không có nói về địa ngục nữa ạ. 천국만 이야기합니다. Mà chỉ nói về thiên đàng ạ. 복 받는 것만 얘기해요. Chỉ nói về những việc chịu được nhận phước thôi ạ. 아마 이 교회 안 다니시는 분들 많으셔가지고 잘 이해가 안 되실 수도 Có lẽ là có 있는데 nhiều người thì không đi hội thánh nên là mình không biết rõ điều này ạ. 하나님의 공의가 감추어지고 사랑만 강조합니다. Nhưng mà họ che mất đi cái sự công chính của đời trời mà chỉ nhấn mạnh về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 정말 필요한 것을 알려줘야 되는데 Bởi vậy nên đáng nhẽ ra phải cho biết cái điều cần thiết à. 하나님의 사랑만 강조돼 있어요. Nhưng mà người ta chỉ nhấn mạnh về tình yêu thương của Đức Chúa Trời 교회만 ạ. 다니면은 다 구원받은 것처럼 Giống như việc là chỉ cần đi hội thánh là sẽ nhận được sự cứu rỗi. 그렇게 생각하는 거예요. Người ta suy nghĩ như vậy ạ. 하나님은 공의와 사랑이 있으신 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng có sự công chính và tình yêu thương ạ. 두 가지가 공존하시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng tồn tại mang theo cả hai điều này ạ. 우리가 천천히 배울 겁니다. Chúng ta sẽ cùng học một cách từ từ ạ. 내가 땅의 일을 말하여도 너희가 믿지 아니하거든 하물며 하늘 일을 말하면 어떻게 믿겠느냐. Nếu ta nói với các ngươi những điều thuộc về đất mà các ngươi còn không tin, huống chi ta nói những điều thuộc về trời thì làm sao các ngươi tin được? 이 성경에 크게 두 가지 일들이 기록돼 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói đến hai điều lớn ạ. 땅의 일과 하늘의 일이 기록돼 있습니다. Ở trong Kinh Thánh có nói về những điều thuộc về đất và những điều thuộc về trời ạ. 이 땅의 일은 이 세상에서 일어나는 일을 가리키는 거예요. Những điều thuộc về đất là nói về những việc xảy ra ở trên đời này ạ. 그래서 에덴 동산 사건이라든지 Ví dụ như là sự kiện ở trong vườn Eden 또 마지막 전쟁이라든지 hay là cuộc chiến tranh cuối cùng ạ. 이 세상에서 많은 일들이 Ở trên 일어났잖아요. thế gian này đã xảy ra rất nhiều việc đúng không ạ? 우리가 볼 수 있고 알아볼 수 있는, 확인할 수 있는 일을 말하는 겁니다. Ở đây là nói về những việc chúng ta có thể thấy, có thể xác minh, có thể biết ạ. 그런 일들을 기록하신 이유는 Lý do mà Đức Chúa Trời ghi chép lại những điều này ạ, 하늘의 일을 알려주기 위해서예요. đó là để cho chúng ta biết về những điều thuộc về trời ạ. 하늘의 일은 Những việc thuộc về trời ạ, 죽음 건너편의 일을 말하는 거예요. là nói về những việc xảy ra sau khi chết ạ. 보이지 않는 영적인 세계를 말하는 Là 겁니다. nói về thế gian thuộc linh mà mắt chúng ta không thấy được ạ. 우리가 아무 증거 없이 Nếu như không có bất cứ chứng cứ gì ạ, 보이지 않는 하나님을 이야기하고 mà nói về Đức Chúa Trời đấng chúng ta không thấy được, 보이지 않는 천국을 이야기하면 và nói về thiên đàng là cái mà chúng ta không thấy được ạ, 믿기가 어렵겠죠. thì rất khó để chúng ta tin đúng không ạ? 그래서 하나님은 보이는 땅의 일을 많이 알려주셨어요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã cho chúng ta biết rất nhiều điều thuộc về đất trước ạ. 그것을 아는 것이 중요한 게 아니고요. Cái việc mà biết những điều thuộc về đất không phải là điều quan trọng ạ. 그것을 통해서 Chỉ là thông qua điều 하늘의 đó. 것을 아는 것이 중요한 겁니다. Quan trọng là thông qua điều đó để chúng ta biết về những điều thuộc về trời ạ. 이 이탈리아에 가면 피사의 사탑이라는 게 있습니다. Ở bên Ý ạ thì có tháp nghiêng ạ. 이 거인이죠, 거인. Ở đây nhìn như người khổng lồ đúng không ạ? 이 건물이 50m가 넘어요. Tòa nhà này thì hơn 50 mét ạ. 근데 되게 작아 보이죠? Nhưng mà nhìn nó rất là nhỏ đúng không ạ? 왜 그렇습니까? Tại vì sao lại như vậy ạ? 가까이 있어서 그렇죠? Đó là bởi vì cái người đứng chụp này thì ở gần cái máy chụp hình hơn ạ. 사람 가까이 있으니까 그죠? Bởi vì là người đứng gần hơn đúng không ạ? 항상 나랑 가까운 일이 크고 중요한 거예요. Cái gì cũng vậy, ở gần mình thì nó sẽ quan trọng và lớn hơn ạ. 하나님이 아무리 확실히 계셔도 Cho dù việc Đức Chúa Trời tồn tại là rõ ràng đến mấy đi nữa, 나랑 상관이 없으면 nhưng mà nếu việc đó nó không liên quan gì với mình ạ, 뭐가 중요하겠습니까? thì có gì là quan trọng ạ?
성경을 배우는 이유는 Lý do mà chúng ta học sách Kinh Thánh 나와 관계가 있으니까 배우는 거예요. đó là bởi vì sách Kinh Thánh có liên quan với trực tiếp cá nhân mình 나에게 직접적인 크고 중요한 영향을 성경은 주고 있습니다. Sách Kinh Thánh thì cho chúng ta cái sức ảnh hưởng rất là quan trọng và lớn cũng như trực tiếp 성경은 죽음에 대해서 이야기하거든요. Sách Kinh Thánh thì có nói đến sự chết 같이 Chúng 읽어보겠습니다. ta cùng đọc Theo 한 như 번 đã 죽는 định 것은 cho loài người 사람에게 phải 정하신 chết một 것이요 lần 그 rồi 후에는 chịu phán 심판이 xét. 있으리니. 야, 이것은 진리죠. Đây là chân lý rồi đúng không 네, 사람은 반드시 한 번 죽습니다. Ai nhất định rồi cũng sẽ phải chết một lần 영원히 사는 사람들 없습니다. Không có ai sống mãi mãi 그런데 Thế nhưng 과연 죽음 다음에 무슨 일이 있냐 이거예요. quả nhiên là sau cái chết thì sẽ có điều gì 네, 성경은요 심판이 있다고 경고하십니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có việc cảnh cáo rằng đằng sau cái chết thì sẽ có sự phán xét 죽음은요 반드시 일어나는 일이에요. Cái chết đó là cái nhất định sẽ xảy ra 이 사냥꾼이 Người thợ săn này 새를 잡으러 갑니다. đi bắt chim 이 새가 궁지에 몰리면은 Và khi mà chim đi vào đường cùng 예, 이 얼굴을 땅에 쳐박습니다. thì nó sẽ đâm mặt xuống đất 이, 저도 이거 한번 본 적이 있어요. đã 이게 có từng 새가 있는데 가까이 가니까 얼굴을 땅 속에 박더라고요. đã từng có lần thầy chứng kiến cảnh này khi mà thầy đứng cạnh con chim thì lúc này nó bắt đầu đâm đầu xuống đất 새가 이런 행동을 하는 것은 Cái việc mà con chim nó làm hành động này 너무 무서워서 그런 거예요. đó là bởi vì nó quá sợ 예. 사냥꾼이 있다는 걸 잊어버리는 겁니다. Nó muốn quên đi rằng là có thợ săn 예, 안 보는 거예요. Nó nhắm mắt lại để không thấy 예, 눈을 감아도 Nhưng cho dù nhắm mắt lại 사냥꾼은 사라지지 않죠. thì không phải bởi điều đó mà thợ săn biến mất đúng không 그런데 사람도 이런 어리석은 행동을 할 때가 있어요. Nhưng mà cũng có khi con người chúng ta lại có hành động dại dột như thế này 이 죽음에 대해서 Về vấn đề cái chết 또 어떤 안 좋은 일에 대해서는 hay về những chuyện không hay 생각을 많이 안 하려고 그러죠. thì chúng ta cố gắng để không nghĩ về đó cái đó nhiều đúng không 그래서 아예 그냥 아유 나중에 생각하자 Nên là mình hay để thôi để sau nghĩ đi 밀어버려요. 밀어. Chúng ta đẩy lùi nó ra về sau 생각을 안 하려고. Và không chịu nghĩ đến nó 근데 그렇게 하면 안 되죠. Nhưng mà làm như vậy thì không được 왜냐하면 반드시 되어지는 일이기 때문에 Bởi vì đây là việc nhất định nó sẽ xảy ra đến với mình 네, 생각을 하는 게 맞는 거예요. Nên cái việc mà suy nghĩ về điều này đó là điều đúng đắn 그것도 건강할 때 Bình thường khi mà chúng ta còn khỏe mạnh 지금 여유가 있잖아요. Bây giờ mình còn đang có cái thư thái 성경에도 건강할 때 생각하라고 했습니다. Ở trong Kinh Thánh cũng có nói rằng là hãy suy nghĩ lúc còn khỏe mạnh 네, 건강을 잃어버릴 때는 그때는 기회가 적어지잖아요. Còn khi mà đã đánh mất sức khỏe rồi thì cái cơ hội nó sẽ ít đi rồi, đúng không ạ? 이 톨스토이의 인생론이라는 책을 보면은 Có một cuốn sách tên là Lý thuyết về cuộc đời của Tolstoy 거기에 이런 그 내용을 묘사를 했습니다. Ở trong câu chuyện này thì có miêu tả về việc này 예, 한 사람이 맹수에 쫓겨서 낭떠러지에 떨어졌는데 Có một người bị mãnh thú đuổi theo và bị rơi xuống vách 구사일생으로 살았습니다. Và may mắn thay thì người này đã được sống 예, 근데 정신을 차려보니까 밑에 독사가 있는 거예요. Nhưng mà khi mà tỉnh táo lại thì lúc này thấy ở bên dưới thì có rắn độc 올라가지도 못하고 내려가지도 못하고. Lên cũng được không được mà xuống cũng không xong 이 호랑이는 인생의 큰 문제를 가리키는 겁니다. Con hổ này là chỉ về vấn đề lớn trong cuộc đời 사람은 여러 가지 문제들을 만나서 쫓기며 살죠. Con người sống và bị đuổi theo bởi nhiều vấn đề lớn nhỏ khác nhau đúng không ạ? 그 중에 가장 큰 문제가 생명과 관련된 문제겠죠. Và một trong những vấn đề lớn nhất đó chính là vấn đề liên quan đến sinh mạng đúng không ạ? 이 뱀은 Và con rắn ở bên dưới 심판을 얘기하는 거예요. Con rắn ở bên dưới là chỉ về sự phán xét 이 죽음은 끝이 아닙니다. Chết không phải là hết 반드시 심판이 있습니다. Mà nhất định sẽ có sự phán xét 그리고 흰지와 검은지가 나오는데 Và ở đây có nói đến con chuột trắng và chuột đen 이거는 시간을 말하는 거예요. Cái này là chỉ về thời gian 낮과 밤입니다. Đây chính là đêm và ngày 나무를 갉아먹고 있어요. Nó đang liên tục cắn cái cây này 그럼 결국에는 이제 시간이 지나면 떨어지는 겁니다. Và cuối cùng sau thời gian thì cái cây này nó sẽ bị gãy và người này sẽ bị rơi xuống 사실 우리는 아주 위태한 그런 인생을 살고 있는 거예요. Thực tế là chúng ta đang sống ở trong một cuộc đời rất là éo le 위태로운. 근데 여기에 꿀을 먹고 있죠, 이 Nhưng mà 사람. người này lúc này thì lại đang ăn mật đúng không ạ? 여기 꿀이 있어, 꿀. Ở đây có mật 이런 아주 위태로운 상황 속에서 Ở trong một cái hoàn cảnh rất ngặt nghèo như thế này 이 사람은 꿀을 먹느라고 정신이 없다는 거예요. Người này lại không tỉnh táo và chỉ tập trung vào việc ăn mật 우리가 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy 근본적인 인생의 문제를 고민하지 않고 Trong khi mình đang không suy nghĩ về cái vấn đề cơ bản nhất của cuộc đời 그저 눈앞에 있는 좋은 것만 생각하면서 Mà mình chỉ tập trung nhìn vào cái tốt ở trước mắt thôi
인생의 세월을 보내는 거예요. Và mình trải qua cái thời gian cuộc đời của mình như vậy à? 우리는 근본적인 것을 좀 생각해 봐야 Nhưng 됩니다. mà chúng ta phải suy nghĩ về vấn đề cơ bản nhất của cuộc đời mình đã. 대저 사람은 자기의 시기를 알지 못하나니 물고기가 재앙의 그물에 걸리고 새가 올물에 걸림같이 인생도 재앙의 날이 호련히 임하면 거기 걸리느니라. Con người không biết thời thế của mình, như cá mắc lưới ác nghiệt, như chim mắc bẫy, con người cũng bị mắc nạn, lúc tai họa thình lình ập xuống họ. 죽음은 갑자기 일어납니다. Cái chết nó sẽ tìm đến một cách đột 내가 ngột. 언제 죽을지 모르잖아요. Mình không biết là khi nào mình sẽ chết, 네. đúng không ạ? 태어날 때는 순서가 있어도 Cho dù là cái thứ tự sinh ra là nó có thứ 죽을 tự à, 때는 순서가 없어요. nhưng mà cái chết thì không có thứ tự à? 모든 사람이 그렇습니다. Tất cả mọi người đều như vậy à? 죽음은 갑자기 임합니다. Cái chết nó sẽ đột ngột tìm đến à? 물고기가 막 자유롭게 헤엄을 치는데요. Con cá thì đang bơi lội tung tăng vui vẻ 어느 à? 순간 그물에 탁 걸리는 거예요. Nhưng một khoảnh khắc nó mắc luôn vào lưới à? 그날이 재앙의 날입니다. Ngày đó là ngày tai họa, 끝나는 거예요. sẽ kết thúc à? 사람도 마찬가지입니다. Con người cũng vậy à? 이 미국 대통령인데 Đây là tổng thống của Mỹ à? 이 사진을 찍고 Ngay sau khi chụp bức hình này à? 이날 암살당해서 죽었습니다. Người này đã bị ám sát và chết à? 암살당해서 당할 줄 알았을까요? Người này liệu có biết trước rằng mình sẽ bị ám sát ngày hôm đó không ạ? 한국의 큰 백화점이 아주 유명한 백화점이 무너져서 500명이 죽었습니다. Một tòa trung tâm thương mại nổi tiếng ở bên Hàn Quốc đã đổ sập xuống và khiến cho 500 người thiệt mạng à? 이 세 자매가 그날 쇼핑을 갔었는데 Ba chị em trong một nhà ngày hôm đó đã đi mua sắm à? 예, 한 날 죽었어요. Và ba chị em đã chết chung một ngày à? 어머니가 이렇게 이야기합니다. Người mẹ thì đã nói như thế này à? 야, 이런 일은 남에게나 일어나는 줄 알았지. Tôi cứ nghĩ chuyện như thế này chỉ xảy ra với người khác, 나에게 일어날 줄은 몰랐다. chứ chưa bao giờ nghĩ nó sẽ xảy ra với mình. 예. 재앙의 날은요 호련히 임합니다. Ngày tai ương sẽ tìm đến một cách đột ngột à? 예. 언제 만날지 몰라요. Mình không biết bao giờ sẽ gặp phải nó à? 너는 내일 일을 자랑하지 말라. 하루 능- 동안에 무슨 일이 날런지 내가 알 수 없음이니라. Đừng khoe khoang về ngày mai vì con chẳng biết ngày mai sẽ xảy ra điều gì. 영상을 하나 보여드릴 건데요. Thầy sẽ cho mọi người xem một video à? 한 회사원의 이야기입니다. Đây là câu chuyện của một nhân viên đi làm ở công ty à? 아마 자막이 좀 빨라가지고 Có lẽ rằng phụ đề sẽ hơi nhanh 잘 이해를 못하실 것 같아요. nên mọi người sẽ không hiểu rõ lắm. 내용은 간단해요. Nhưng mà nội dung rất đơn giản thôi ạ. 한 회사원이 열심히 일을 합니다. Một nhân viên công ty làm việc rất là chăm chỉ à? 밤늦게까지 Đi làm đến tận đêm à? 매일매일. Đi làm mỗi ngày à? 그래서 성공을 이뤄요. Và rồi đạt được sự thành công à? 원하는 집도 샀어요. Cũng mua được ngôi nhà mình muốn à? 가정도 아주 행복해요. Gia đình cũng rất hạnh phúc à? 이제 열심히 일했으니까 좀 누려야 되는데 Đã làm việc chăm chỉ vất vả rồi, bây giờ đến lúc là cũng phải được tận hưởng à? 갑자기 큰 일이 찾아와요. Nhưng mà đột ngột đã có chuyện lớn xảy đến với người này à? 한번 Chúng ta 보겠습니다. cùng xem ạ.
슬픈 이야기죠. Đây là một câu chuyện buồn đúng không ạ? 그런데 한 번 죽는 것은 사람에게 정한 거예요. Nhưng mà theo như đã định ạ, thì loài người sẽ phải chết một lần ạ. 이 사람만 슬픈 게 아닙니다. Không phải chỉ mỗi người này buồn ạ. 누구나 이런 일이 생길 수 있어요. Ai cũng có thể gặp phải chuyện như thế này ạ. 사람들은 죽기를 무서워합니다. Con người thì sợ chết ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy ạ? 죽음이 끝이라면 뭐 무서워할 이유가 뭐가 있어요? Nếu như chết là hết thì có gì phải sợ cái chết à? 죽음이 끝이 아닙니다. Nhưng mà chết không phải là hết à? 우리 영혼은 그것을 알고 있습니다. Và linh hồn của chúng ta thì nhận thức được điều đó à? 자살 시도에서 죽을 뻔했다가 살아난 사람들 Những người mà khi có ý định tự sát nhưng may mắn được sống sót à? 대부분은 살아난 것을 기뻐했대요. Đại đa số thấy bảo rằng họ đều vui về việc mình được sống à? 정말 다행이다. Họ nói rằng rất là may à? 큰일 날 뻔했다. Suýt nữa thì lớn chuyện à? 다리에서 뛰어내리는 순간 자기의 행동을 후회한답니다. Họ nói rằng ngay cái khoảnh khắc khi nhảy xuống cầu thì họ đã hối hận về hành động này của mình à? 사람은 본능적으로 아는 거예요. Tức là về mặt bản năng con người cũng biết à? 죽음이 끝이 아니라는 걸 아는 겁니다. Con người biết được rằng chết không phải là hết à? 죽음이 끝이라면은 뭐 두려울 게 뭐가 있어요? Nếu như chết là hết thì có gì phải sợ à? 그런데 죽음보다도 더 문제가 Thế nhưng có cái là vấn đề hơn cả cái chết à? 심판이 있다는 거예요. Đó là có sự phán xét à? 심판은 있어야 될까요? 없어야 될까요? Có nên cần có sự phán xét hay không à? 심판이 참 주는 그런 그 느낌이 참 안 좋습니다. Cái cảm giác của sự phán xét đem lại cho chúng ta một cái cảm giác không tốt đúng không ạ? 자, 이 세상은요, Nhưng mà thế gian này 공평하지 않은 세상이에요. là thế gian không công bằng à? 그래서 빈부가 섞여 삽니다. Giàu nghèo thì pha trộn lẫn với nhau à? 이 세상을 보면 참 공평하지가 않아요. Nhìn vào thế gian này thì thấy nó không công bằng lắm đúng không ạ? 태어나 보니까 Từ khi sinh ra 좋은 가정에 태어난 사람도 cũng 있고 có những người mở mắt ra cái là được sinh ra trong nhà giàu 또 à? 어려움이 많은 가정도 있어요. Cũng có người thì mở mắt ra là sinh ra trong nhà khó khăn à? 그거 내가 선택한 거 아니잖아요. Nhưng cái đó không phải là sự lựa chọn của mình đúng không ạ? 공평하게 주어지면 좋겠는데 Nếu như mà mọi thứ nó được công bằng thì tốt biết bao 그렇지 ạ. 않습니다. Thế nhưng lại không được vậy à? 그리고 공의가 실행이 안 될 때가 많습니다. Và có nhiều khi là công lý không được thi hành ạ. 그러니까 나쁜 짓을 한 사람은 혼나야 되는데 Những người mà làm chuyện xấu thì đáng nhẽ ra là phải bị đánh đòn à? 사람들을 막 괴롭히는 사람도 있어요. Nhưng mà có những người thì họ vẫn lại được tung tăng tự do à? 그 나쁜 짓 하는 사람들이 더 잘 되는 경우도 있어요. Cũng có trường hợp là những người làm việc xấu thì họ lại còn được tốt hơn những người sống tốt à? 공의가 없어요. Không có công lý đúng không ạ? 공의가 100% 실현되지 않는다는 거예요. Tức là sự công lý nó không được thi hành 100% à? 그런데 하나님은 이렇게 말씀하십니다. Thế nhưng mà Đức Chúa Trời đã nói rằng 의와 공평이 그 보좌의 기초로다. ở đây có nói rằng mây và tối tăm ở chung quanh Ngài, sự công bình và sự ngay thẳng làm nền của ngôi Ngài. 의와 공평, Sự công bình 의와 공의. và công lý à? 하나님은 공평하고 공의로우신 분이다 이 말이에요. Ý nói rằng Đức Chúa Trời là đấng công bình và công lý à? 그런데 하나님이 만든 세상은 Nhưng thế gian mà Đức Chúa Trời đã tạo dựng à? 왜 공의롭지 않습니까? Tại sao lại không có công lý à? 왜 공평하지 않습니까? Tại sao lại không công bình, không công bằng à? 그 원인은 이제 하나님에게 있는 건 아니고요. Nguyên nhân ở đây không phải là vì Đức Chúa Trời đâu à? 이제 사람에게 있는 거죠. Mà là ở vì con người à? 그런데 Thế nhưng 심판이 있으면 nếu như có sự phán xét à? 모든 것이 공평으로 Tất cả mọi thứ 돌아갈 수 있습니다. sẽ quay trở về vị trí công bằng à? 하나님은 Đức Chúa Trời à? 많이 받은 자에게 많이 찾겠다라고 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời đã nói là vì ai được ban cho nhiều sẽ bị đòi lại nhiều à? 그 많이 받은 것이 꼭 좋은 건 아니죠. Bởi vậy nên cái việc mà nhận được nhiều thì chưa chắc đã là tốt à? 네? 많이 받은 자에게 더 많이 찾겠다라고 말씀하셨으니까 Bởi vì Chúa đã nói là ai được ban cho nhiều thì sẽ bị đòi lại nhiều à? 저는 공평한 심판이 이루어질 거다 이 말이에요. Điều này có nghĩa là sự phán xét công bằng nó sẽ được thực thi à? 야고보서에 보면 Ở trong sách Gia Cơ 더 큰 심판이 있을 거라고 이야기했습니다. đã 더 nói 큰 rằng 심판. là sẽ có sự phán xét lớn hơn, sự phán xét lớn hơn à? 이 심판이 다 똑같은 게 아니에요. Sự phán xét không phải là giống hệt nhau đâu ạ. 그러니까 심판을 통과하면서 모든 사람이 공평해질 겁니다. Thông qua sự phán xét mà tất cả mọi người sẽ trở nên công bằng ạ. 그리고 심판대를 통과하면서 모든 죄가 다 드러나겠죠. Và khi mà đi vào sự phán xét thì tất cả mọi thứ nó sẽ bị bại lộ ra. 그러니까 모든 것이 공의로워지는 거예요. Bởi vậy nên mọi thứ nó sẽ trở nên công bằng và công lý ạ. 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라. Vì Đức Chúa Trời sẽ đem ra xét xử mọi việc, kể cả những việc kín dấu dù thiện hay ác. 드러나는 일도 있고 드러나지 않은 일도 있어요. Trên đời này cũng có những việc là bị bại lộ ra, có những chuyện thì không bị bại lộ à.
철저한 심판이 있습니다. Nhưng mà sẽ có sự phán xét một cách triệt để à? 우리가 미리 하나님의 심판대 앞에 서봐야 돼요. Chúng ta phải đứng trước tòa án phán xét của Đức Chúa Trời trước đi ạ. 여기서 판결을 받으면 Nếu như mà mình nhận phán quyết ở đây ạ, 영원한 천국과 지옥으로 나뉘어집니다. thì nó sẽ phân chia ra là thiên đàng đời đời và địa ngục đời đời ạ. 과연 나는 Vậy thì quả nhiên mình 어떤 판결을 받을 것인가? sẽ nhận được phán quyết gì đây ạ? 심판은요, 죄에 대한 심판이에요. Sự phán xét ở đây là phán xét về tội lỗi của mình ạ. 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라. Ở đây Đức Chúa Trời đã nói là Ngài sẽ đem ra xét xử mọi việc, kể cả những việc kín dấu dù thiện hay ác cả. 우리는 흔히 생각하기를 Chúng ta thì thường hay nghĩ rằng, 야, 내가 지옥 갈 거라는 생각은 잘 못해요. chúng ta không hay nghĩ rằng là mình sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 지옥은 큰 죄 지은 사람들이나 가는 거지. Mình nghĩ rằng ạ, chỉ những người phạm tội lớn, tội ác thì mới phải đi xuống địa ngục. 지옥은 죄를 많이 지어야 가는 거지. Phải những người nào phạm nhiều tội thì mới phải đi xuống địa ngục. 그것은 자기 생각입니다. Nhưng mà cái đó chỉ là suy nghĩ của bản thân thôi ạ. 심판은 자기 생각대로 받는 게 아니고요. Nhưng phán xét ạ, không phải là phán xét theo suy nghĩ của bản thân đâu ạ, 법대로 받는 거예요. mà là phán xét theo luật ạ. 그러니까 법을 알아야 돼요. Vậy thì mình phải biết luật ạ. 세계 운전 형벌입니다. Đây chính là hình phạt khi lái xe say rượu ở từng quốc gia trên thế giới ạ. 다 법이 달라요. 나라마다. Mỗi quốc gia thì đều có cái hình phạt khác nhau ạ. 그죠? Đúng không ạ? 이 공공 장소에서 싱가포르에서요. Ở bên Singapore ở nơi công cộng ạ, 공공 장소에서 노래를 부르면 ai mà hát ở nơi công cộng ạ 3개월 동안 감옥에 가야 됩니다. thì sẽ phải đi tù trong 3 tháng ạ. 우리는 노래 많이 부르는데, 그죠? Ở đây thì chúng ta hát nhiều đúng không ạ? 싱가포르 가면 안 봐줘요. Nếu như mà đi Singapore là người ta không tha cho đâu ạ. 이란에서 물건을 훔치면은 Còn ở bên Iran nếu như mà trộm đồ ạ 손가락을 잘라요. thì người ta sẽ chặt tay ạ. 진짜 자르면 بنجمع 진짜 잘라. بغيو Thực sự là họ chặt دەستیان chặt بەنج đấy ạ. کردین و دواتر بە تەور لێیان داین 4 کەس بووین 왜 자를까요? Tại vì sao họ lại chặt ạ? 법이 다르니까. Tại vì luật của họ là như vậy ạ. 만약에 우리가 이란에 여행을 가가지고 Ví dụ như chúng ta đi qua du lịch ở Iran 물건을 훔쳤다고 생각해 보죠. và chúng ta không may trộm đồ ạ. 그럼 손 자를까 안 Nếu vậy 자를까? thì tay của chúng ta có bị chặt không ạ? 자른다니까요. Người ta sẽ chặt đấy ạ. 아니 저는 이란 사람도 아닌데요. Người ta có thể nói là ồ tôi đâu phải người Iran đâu, 저는 법도 몰랐는데요. mà tôi đâu biết luật của các anh đâu. 그래도 안 봐줘요. Dù nói vậy thì họ cũng không tha đâu ạ. 법은 무서운 거예요. Luật là cái điều đáng sợ ạ. 법을 막을 수 있는 사람 없어요. Không có ai ngăn được luật ạ. 모든 국민은 법 아래에 있는 겁니다. Tất cả mọi người dân đều ở dưới luật ạ. 심판은 법대로 받는 거예요. Phán xét là phán xét theo luật ạ. 하나님도 이 법으로 심판을 Đức Chúa Trời cũng 하시는 phán xét 겁니다. theo luật của Đức Chúa Trời ạ. 진실로 내게 이르노니 내가 홀이라도 남김없이 다 갚기 전에는 결단코 거기서 나오지 못하리라. Thật, ta bảo con sẽ không bao giờ ra khỏi tù được cho đến khi trả nốt đồng tiền cuối cùng. 결단코 나오지 못하는 곳 여기가 지옥인데 Nơi mà không bao giờ ra khỏi được ở đây đó chính là địa ngục ạ. 죄를 홀이만한 죄가 있어도 Cho dù mình chỉ cần có một tội nhỏ bằng đồng tiền cuối cùng thôi ạ, 지옥에서 못 나온다는 thì 거예요. mình cũng không có thể ra khỏi địa ngục được ạ. 사람들은 큰 죄 지은 사람만 지옥 간다 생각하니까 Vì người ta suy nghĩ rằng chỉ những người mắc tội lớn mới phải đi xuống địa ngục, 그게 아니에요. nhưng không phải vậy đâu ạ. 여기 100동짜리 있습니다. Đây có một đồng 100 đồng ạ. 1동. Còn có 1 đồng ạ. 1동짜리 요즘에 써요? 1 đồng bây giờ người ta còn dùng không ạ? 이거 막 길거리에 뿌려져 있어도 안 죽을 겁니다. Cái đồng này có rải trên đường thì người ta cũng không nhặt ạ. 그죠? đúng 그만큼 không ạ? 작으니까 Bởi vì nó nhỏ, giá trị của nó nhỏ như vậy ạ. 별로 관심이 없어요. Nên người ta không quan tâm mấy ạ. 근데 죄도 마찬가지. Nhưng mà tội lỗi cũng vậy ạ. 큰 죄도 있지만 작은 죄가 있어요. Mặc dù có tội lớn nhưng cũng có tội nhỏ ạ. 우리는 작은 죄를요 작다고 무시합니다. Tội nhỏ chúng ta coi thường và nghĩ nó không sao ạ. 네? 별로 크게 생각 안 해. Chúng ta không nghĩ nó to tát ạ. 아무것도 아닌 것처럼 여겨. Chúng ta xem nó như chả là gì cả. 작은 죄 뭐가 있을까요? Tội lỗi nhỏ thì có cái gì đây ạ? 시기, 질투, Ghen tị, ganh ghét, 미워하는 죄, tội ghét người khác, 욕심, tội tham lam, 거짓말. tội nói dối. 그런 죄들 지어보셨죠? Chúng ta cũng đã từng mắc những cái tội đó rồi đúng không ạ? 그런 작은 거니까 그냥 잊어버려요. Vì nó quá nhỏ nên chúng ta cũng quên mất đi luôn ạ. 자기가 죄 지었는지도 몰라요. Bản thân có không biết là mình đã phạm tội à? 1동짜리 죄도 있어. Đây chính là những cái tội giống như 1 đồng ạ. 100동짜리 죄도 있고. Cũng có những cái tội 100 đồng ạ. 근데 죄는 죄거든요. Nhưng mà tội là tội ạ. 자, 여기
편의점에서 아르바이트하는 학생이요. Có một học sinh làm thêm ở cửa hàng tiện lợi 비닐봉지 50장을 훔쳤다는 거예요. đã ăn trộm 50 cái túi bóng 한번 보세요. Chúng ta cùng Một chủ cửa hàng tiện lợi đang gây chú ý sau khi báo cảnh sát rằng một nhân viên bán thời gian đã lấy trộm 50 túi bóng trị giá 18.000 đồng. Người quản lý đã trình báo cảnh sát về việc Hồng lấy trộm 50 túi bóng khi đi làm. Sau khi nhận được trình báo, cảnh sát đã đưa Hồng lên xe cảnh sát và đưa về đồn vì tình nghi trộm cắp. 경찰서에 갔어요. Người này đã đi đến sở cảnh sát 이 작은 죄도 Cho dù tội nhỏ 경찰서에 가야 된다니까. vẫn phải đi đến sở cảnh sát 또 감옥에도 갈 수 있고. Và cũng có thể đi vào tù 그죠? Đúng không 법대로 처리하는 거예요. Người ta xử lý là xử lý theo luật 작은 죄라고 봐주는 게 아니에요. Chứ không phải là vì tội nhỏ nên người ta tha cho đâu 어떤 독극물은 Có cái loại chất cực độc 아주 소량만 물에 들어가도 사람을 죽여요. Chỉ cần pha một lượng rất nhỏ vào trong nước thôi có thể giết chết người 예, 작다고 괜찮은 게 아닙니다. Nhỏ nó không phải là không sao, không có vấn đề đâu 돌은 무겁고 모래도 가볍지 아니하거니와. Đá thì nặng, cát cũng nặng. 예, 돌은 당연히 물에 가라앉겠죠? Đá thì đương nhiên là sẽ chìm xuống dưới nước đúng không 모래도 Nhưng mà 물에 뜨지 cát 않습니다. cát thì nó cũng không nổi ở trên mặt nước đâu 모래는 얼마나 작아요? Cát thì nhỏ biết bao 얼마나 가벼워요? Cái hạt cát đấy nó nhẹ biết bao 그런데 물에 가라앉을 만큼 무거워요. Nhưng nó vẫn đủ nặng để chìm xuống dưới nước 작은 죄도 Kể cả tội nhỏ 그 죄를 가지고 천국에 갈 수 없어요. Chúng ta không thể đem theo tội đó mà lên thiên đàng được 그게 하나님의 법이에요. Đó chính là luật của Đức Chúa Trời 죄가 하나도 없는 사람이 갈 수 있어요. Phải là người không có một tội lỗi nào mới có thể đi vào thiên đàng 만일 누구든지 여호와의 금령 중 하나를 부지 중에 범하여도 허물이라 벌을 당할 것이니. Khi một người vô tình phạm một trong những điều răn của Đức Giê-hô-va và làm điều không được phép làm thì người ấy sẽ mắc tội và phải chịu hình phạt. 예. 제가 베트남에 와서 오토바이 타면서 Khi mà thầy đến Việt Nam và chạy xe máy 많이 잡혔어요. thầy đã bị bắt nhiều lần 요즘에는 잘 안 잡히는데 Dạo gần đây thì không hay bị bắt 처음에는 Nhưng mà lúc đầu 우회전 깜빡이 넣는 건 몰랐어요. thầy không biết là rẽ phải cũng phải bật sinh nhan 그날 주일이었는데 Nhưng mà hôm đấy là ngày chủ nhật 예, 교회 가려고 이렇게 오토바이 타고 가는데 Thầy đang đi xe máy để định đến hội thánh 우회전을 딱 했습니다. Lúc đó thì thầy đã quẹo phải 그랬더니 경찰이 기다리고 있어요. Lúc đó là cảnh sát đợi sẵn ở đó luôn Vẫy vẫy vào 어서 오세요. Cầm cái gậy vào Chỉ vào 아 진짜 억울하더라고요. Lúc đấy thì thực sự thầy rất là oan 몰랐어요. 우회전 thầy không 깜빡이 biết. 켜야 되는지. Thầy không biết là rẽ phải là phải bật sinh nhan 근데 뭐 몰랐다고 해도 봐줍니까? Nhưng mà có phải vì không biết nên người ta tha cho không 안 봐주죠. Người ta không tha cho đâu 모르는 건 내 잘못이지. Không biết là tội của mình, lỗi của mình 법을 어긴 것은 Cái việc mà phạm luật cũng như vậy 법정에서 아무리 울고 불고 해도 Cho dù ở trước tòa án mình có khóc lóc hay cầu xin thế nào đi nữa 봐주지 않습니다. thì người ta cũng không tha cho đâu 저도 경찰한테 봐주세요. Thầy cũng nói xin người ta rằng là xin tha cho một lần tại tôi không biết 오히려 불쌍하게 보여가지고 càng- 벌금을 더 내리더라고. Càng làm cho đáng thương thì người ta lại càng giáng cái tiền phạt nhiều hơn 안 봐줘요. Người ta không tha cho đâu 죄는요 운다고 없어지는 게 아니에요. Tội lỗi không phải do khóc lóc mà mất đâu 당연히 반성하는 모습을 보면 참작은 되죠. Đương nhiên là khi mình cho người ta thấy được cái hình ảnh ăn năn của mình thì người ta có thể mủi 근데 lòng đúng không ạ? 봐주는 건 아니에요. Nhưng không phải là người ta tha cho đâu 죄는 절대 없앨 수가 없어요. Tội lỗi thì tuyệt đối không có thể làm tan biến 죄는 mất đi được 반드시 죄값을 치러야지만 없어져요. Tội lỗi nó chỉ biến mất khi mà chúng ta trả giá cho nó thôi 예. 요한계시록 Chúng ta cùng mở sách Hải Huyền 20장 보겠습니다. đoạn 20 이 마지막 때 우리가 서게 될 심판 때가 여기 묘사되어 있습니다. Ở trong này có miêu tả đến tòa án phán xét lúc cuối cùng khi mà chúng ta phải đứng ở đó 20장 11절입니다. Đoạn 20 câu 11 또 내가 크고 긴 보좌와 그 위에 앉으신 자를 보니 땅과 하늘이 그 앞에서 피하여 간데 없더라. Bấy giờ tôi thấy một ngai lớn và trắng với đấng ngồi trên ngai, trước mặt ngài đất trời đều trốn hết, không còn tìm thấy chỗ nào cho chúng. 또 내가 보니 죽은 자들이 물온대소하고 그 보좌 앞에 섰는데 책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니 곧 생명책이라. 죽은 자들이 자기 행위를 따라 책들에 기록된 대로 심판을 받으니. Tôi thấy những người chết cả lớn lẫn nhỏ đều đứng trước ngai và các sách được mở ra. Một sách khác là sách sự sống cũng được mở. Những người chết bị phán xét tùy theo công việc họ làm, căn cứ trên những điều đã ghi trong các sách ấy. 14절입니다. Câu 14 사망과 음부도 불못에 던지우니 이것은
둘째 사망 곧 불못이라. Rồi sự chết và âm phủ bị ném xuống hồ lửa. Hồ lửa là sự chết thứ hai. 여기 12절에 책들이 펴져 있잖아요. Ở trong câu 12 có nói là các sách được mở ra đúng không ạ? 여기 여러 가지 책들이 있을 겁니다. Ở trong này có lẽ sẽ có các sách ạ. 그리고 그 중에는 성경책이 있을 겁니다. Và trong số đó sẽ có sách Kinh Thánh ạ. 이 성경은요, Sách Kinh Thánh ạ. 법이라고 그랬거든요. Được nói là luật pháp ạ. 주의 입에 법이 내게는 천천 금은보다 승하니이다. Luật pháp truyền phán từ miệng Chúa thật quý báu cho con hơn hàng nghìn đồng vàng bạc. 나의 한 그 말이 예수님의 말씀이 마지막 날에 저를 심판하리라. Chính lời ta, tức là lời Đức Chúa Giêsu đã nói sẽ xét xử họ trong ngày cuối cùng. 그러니까 이 성경이 기준이 되는 거예요. Tức là Kinh Thánh nó trở thành tiêu chuẩn ạ. 성경대로 심판받는 겁니다. Tức là chúng ta sẽ bị phán xét theo Kinh Thánh ạ. 그래서 우리가 어떤 심판을 받을 거냐 성경을 보면 알 수가 있어요. Vậy thì chúng ta sẽ bị phán xét như thế nào? Nhìn vào Kinh Thánh chúng ta có thể biết ạ. 그리고 여기에는 우리의 행위책이 펼쳐져 있을 겁니다. Và ở 행위책. đây trước tòa án phán xét này sẽ mở cái sách nữa là sách ghi chép về hành vi của chúng ta. 내가 태어나면서 죽을 때까지 지었던 모든 죄들. Sách đó sẽ ghi chép về mọi tội lỗi mà chúng ta đã phạm từ khi sinh ra cho đến khi chết ạ. 우리의 양심은요 그것을 다 기록하고 있습니다. Lương tâm của chúng ta đang liên tục ghi chép những điều này ạ. 그래서 Vì vậy nên ạ, 지으신 것이 하나라도 그 앞에 나타나지 않음이 없고 chẳng loài thọ tạo nào có thể che giấu được trước mặt Chúa. Nhưng tất cả đều trần trụi và phơi bày trước mặt đấng mà chúng ta phải khai trình. 우리를 상관하시는 자, Đấng mà liên quan với chúng ta, ở trước mặt chúng ta, 우리를 심판하시는 자를 말하는 거예요. là nói về đấng phán xét chúng ta. 그러니까 하나님 앞에 우리가 벌거벗은 것처럼 우리의 모든 죄가 다 드러날 Sau 겁니다. này tất cả mọi tội lỗi của chúng ta sẽ bị bại lộ trước Đức Chúa Trời giống như là trần truồng ạ. 성경에 보면 Ở trong Kinh Thánh ạ, 죽은 자들이 자기 행위를 자기 입으로 직접 고한다고 했어요. có nói rằng những kẻ chết sẽ phải tự khai trình về tội của mình bằng chính miệng của mình ạ. 자, 이거 영상을 하나 Chúng ta sẽ 보겠습니다. cùng xem video này ạ. Người này cứ tưởng là mình đã có tất cả. Trong sách Kinh Thánh, anh ta nói như thế này: Linh hồn ơi, mày đã được nhiều của cải để dành cho nhiều năm. Hãy nghỉ ngơi, ăn uống và vui vẻ. Nhưng Đức Chúa Trời phán với anh ta: Hỡi kẻ dại, chính đêm nay linh hồn ngươi sẽ bị đòi lại. Vậy của cải ngươi đã dự trữ sẽ thuộc về ai? Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét. Tất cả chúng con đều trở nên như vật ô uế, mọi việc công chính của chúng con như miếng dễ bẩn thỉu. Tất cả chúng con đều khô héo như chiếc lá, và tội ác chúng con như gió đùa mình đi. Rơi vào trong tay của Đức Chúa Trời hàng sống là một điều đáng sợ. Sau khi chết, linh hồn của anh ta ngay lập tức bị đưa xuống địa ngục để chờ đợi sự phán xét của Đức Chúa Trời. Tất cả những điều này là do anh ta đã từ chối sự sống đời đời là món quà yêu thương của Đức Chúa Trời. Thời điểm đó đang đến gần. Nó được gọi là ngày trọng đại và đáng sợ, ngày có sự phán xét của Đức Chúa Trời. Vào ngày đó, tất cả những người đã chết trong tội lỗi của mình sẽ được gọi đến để chịu sự phán xét trước mặt Đức Chúa Giêsu Christ. Kinh Thánh nói như thế này: Bấy giờ tôi thấy một ngai lớn và trắng với đấng ngồi trên ngai. Trước mặt Ngài, đất trời đều trốn hết, không còn tìm thấy chỗ nào cho chúng. Biển giao lại những người chết mình chứa. Sự chết và âm phủ cũng giao lại những người chết mình giữ. Tôi thấy những người chết, cả lớn lẫn nhỏ, đều đứng trước ngai và các sách được mở ra. Một sách khác là sách sự sống cũng được mở. Những người chết bị phán xét tùy theo công việc họ làm, căn cứ những điều đã ghi trong các sách ấy.
Trong ngày phán xét, người ta sẽ khai trình mọi lời vô ích mà mình đã nói. Khi làm xong việc đó, Đức Chúa Trời sẽ sai một thiên sứ đến để mở sách sử sống. Và Ngài sẽ xem liệu tên của bạn có được liệt kê ở đó không. Thiên sứ đó xem và nói rằng, Thưa Chúa, tên đó không được liệt kê. Nếu vậy thì Đức Chúa Trời sẽ nói như thế này: Hỡi những kẻ bị nguyền rủa, hãy lui ra khỏi ta, đi vào lửa đời đời đã chuẩn bị sẵn cho quỷ vương và những quỷ sứ của nó. Những kẻ này sẽ vào hình phạt đời đời, còn những người công chính sẽ vào sự sống đời đời. Người nào không được ghi tên vào sách sử sống thì bị ném xuống hồ lửa. Kinh Thánh nói như sau: Khói sự đau đớn của họ cứ bay lên đời đời, bất cứ ai thì ngày hay đêm đều không được an nghỉ. 여기 10절에 보시죠. 20장 10절. Ở đoạn 20 câu 10 ạ. 또 저희를 미혹하는 마귀가 불과 유황 못에 던지우니 거기는 그 짐승과 거짓 선지자도 있어 세세토록 밤낮 괴로움을 받으리라. Còn ma quỷ là kẻ lừa dối họ bị ném vào hồ lửa lưu huỳnh, trong đó đã có con thú và kẻ tiên tri giả, họ sẽ bị đau đớn cả ngày lẫn đêm cho đến đời đời. 이 지옥은요 불과 유황이 타는 곳이에요. Địa ngục là nơi có lửa và lưu huỳnh bừng cháy ạ. 영원한 곳, 형벌의 장소입니다. Là nơi sẽ có hình phạt đời đời ạ. 한 번 들어가면 못 나와요. Một khi đã vào trong địa ngục thì không có thể ra được nữa ạ. 세세토록 밤낮 괴로움을 받는다고 그랬죠. Ở đây đã nói là nơi sẽ bị đau đớn cả ngày lẫn đêm cho đến đời đời ạ. 근데 이 지옥을 왜 만드셨냐? Nhưng mà tại sao Đức Chúa Trời lại tạo ra địa ngục ạ? 마귀 보내려고 만드신 겁니다. Đức Trời vốn tạo ra địa ngục để gửi ma quỷ vào đó à? 마귀와 그 사자들을 위하여 예비된 영영한 불에 들어가라. Đi vào lửa đời đời đã chuẩn bị sẵn cho quỷ vương và những quỷ sứ của nó. 마귀를 집어넣으려고 만드신 곳이에요. Vốn dĩ địa ngục là nơi mà Đức Trời ném ma quỷ vào à? 그런데 사람들이 Nhưng mà con người à? 마귀한테 속아서 가는 거예요. Bị ma quỷ lừa dối và đi theo nó à? 마귀는요 한 사람이라도 더 지옥에 끌고 가려고 그렇게 삽니다. Ma quỷ cố gắng làm mọi cách để cho con người có thể kéo thêm dù chỉ là một người xuống địa ngục cùng nó à? 하나님은 한 사람이라도 더 천국에 보내려고 애를 쓰는 겁니다. Còn Đức Trời thì gắng sức để kéo dù chỉ là một người thôi, được thêm một người thôi nữa 자, đi vào trong thiên đàng 이렇게 à? 성경을 배우는 시간도 Cái thời gian mà chúng ta học sách Kinh Thánh như thế này ạ, 하나님이 정말 원하시는 거예요. đó là điều mà Đức Trời thực sự rất mong muốn à? 하나님은 정말 한 사람이라도 Đức Trời mong muốn có thêm dù chỉ là một người 복음을 깨닫고 nhận biết 천국에 tin lành 가기를 간절히 원하시거든요. và lên được thiên đàng à? 그런데 마귀는요. Thế nhưng mà ma quỷ à? 마귀는 속이는 자예요. Ma quỷ là kẻ lừa gạt à? 마귀는 사람 속입니다. Ma quỷ thì lừa gạt con người à? 야, 천국 지옥 그런 게 어디 있어? Làm gì có thiên đàng với địa ngục? 아, 복잡하게 살지 마. Đừng có sống phức tạp như vậy làm gì? 지금 하루하루 사는 것도 괴로워. Bây giờ mày sống từng ngày không mệt mỏi rồi hay sao? 언제 죽는다고 그래? 언제? Bao giờ mới chết mà nói tính đến cái chuyện đấy rồi? 죽으려면 한참 남았어. Chết ạ, còn lâu lắm. 그때 생각하면 되지. Lúc đấy nghĩ là được chứ nghĩ gì bây giờ? 죽기 1년 전에 생각하면 되지. Trước khi chết 1 năm nghĩ là được rồi. 뭘 이렇게 피곤하게 지금부터 이렇게 Nghĩ gì mà 고민해. mệt mỏi mà nghĩ từ bây giờ? 천국 지옥 그거 사람들이 다 만든 거야. 만들어낸 거야. Còn thiên đàng và địa ngục đều là do con người ta làm ra ấy. 생각을 못 하게 해요. Nó làm cho con người chúng ta không suy nghĩ được à? 아, 이 세상에 재밌는 게 많은데 Ở thế gian này có nhiều điều thú vị như vậy mà. 하고 싶은 것도 많고 Có nhiều cái vui vẻ, có nhiều cái muốn làm. 예? 이루고 싶은 뭐 소원도 많고 Có nhiều cái ước muốn mình muốn đạt được. 돈도 벌어야 되고 Mình cũng phải kiếm tiền nữa. 즐겨야 되고 Phải vui thích nữa. 그렇죠? Đúng không ạ? 마귀는 생각 못 하게 합니다. 이런 거. Ma quỷ làm cho chúng ta không nghĩ được đến điều quan trọng à? 그래서 결국에 누가 지옥에 가냐? Nên cuối cùng ai là người sẽ phải đi xuống địa ngục à? 하나님 없는 곳이 지옥이거든요. Nơi mà không có Đức Chúa Trời đó chính là địa ngục à? 하나님 모든 곳에 다 있는데 Đức Chúa Trời thì có ở mọi nơi à? 지옥에는 안 계셔요. Nhưng Ngài không có ở địa ngục à? 그러니까 이 세상에서 끝까지 하나님을 배척하는 사람, Những người mà từ chối Đức Chúa Trời đến cùng khi còn đang sống ở trên đất này à? 하나님의 사랑을 거절하는 사람, Người mà từ chối tình yêu thương của Đức Chúa Trời à? 하나님하고 같이 있기 싫어하는 사람 있잖아요. Có những người là ghét ở cùng với Đức Chúa Trời à? 예.
그 사람이 갈 곳은 지옥밖에 없는 Nơi 거예요. mà những người đó đi về chỉ là địa ngục mà thôi ạ. 예, 자, 요한계시록 21장에 보시죠. Mọi người hãy nhìn vào trong sách Khải Huyền đoạn 21 ạ. 8절입니다. Đoạn 21 câu 8 ạ. 여기에 지옥 가는 사람들 명단이 기록돼 있어요. Ở trong này có ghi chép về danh sách của những người phải đi xuống địa ngục ạ. 그러나 두려워하는 자들과 믿지 아니하는 자들과 흉악한 자들과 살인자들과 행음자들과 술객들과 우상 숭배자들과 모든 거짓말하는 자들은 불과 유황으로 타는 못에 참여하리니 이것이 둘째 사망이라. Còn những kẻ hèn nhát, kẻ chẳng tin, kẻ đáng ghê tởm, kẻ giết người, kẻ gian dâm, kẻ hành nghề ma thuật, kẻ thờ thần tượng và tất cả những kẻ nói dối thì phần của chúng là hồ lửa đang bừng cháy, hồ lửa lưu huỳnh đang bừng cháy. Đó là sự chết thứ hai. 네, 여기 지옥 가는 사람들의 명단이 기록돼 있습니다. Ở trong này có ghi chép danh sách của những người phải đi xuống địa ngục ạ. 명단이 있으니까 나도 확인을 해봐야 돼요. Có danh sách, mình cũng phải xác minh xem mình có bao gồm trong này không ạ. 나도 여기에 해당이 되는지 안 되는지. Mình phải xác minh xem mình có bao gồm ở trong này hay không ạ. 여기 해당이 되면은 Và nếu như mình bao gồm trong này 네, 지옥에 가는 거예요. thì tức là mình sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 자기 생각하고 상관없어요. Cái này nó không liên quan gì với suy nghĩ của mình đâu ạ. 법대로 심판하는 거기 Vì Đức 때문에 Chúa Trời phán xét là phán xét theo luật ạ. 가장 먼저 지옥 가는 사람이 두려워하는 자입니다. Người đầu tiên phải đi xuống địa ngục đó chính là những kẻ hèn nhát ạ. 이 두려워하는 자들은 Những kẻ hèn nhát ạ 하나님 말씀을 믿는 자입니까? 안 믿는 자입니까? là những người có tin lời của Đức Chúa Trời hay không ạ? 믿는 자예요. Là những người tin đấy ạ. 하나님이 살아계신 게 믿어지면 Khi mà tin Đức Chúa Trời thực sự tồn tại ạ 두려움이 찾아옵니다. thì bắt đầu là cảm thấy sợ ạ. 하나님을 막연하게 믿으면요. Nếu như mà mình chỉ tin Đức Chúa Trời một cách mơ hồ ạ 천국과 지옥도 막연해요. thì thiên đàng và địa ngục nó cũng chỉ mơ hồ trong tiềm thức của mình thôi ạ. 그러니까 두렵지가 않아요. Nên là 잘. không có sợ ạ. Không có sợ mấy ạ. 그냥 막연한 거예요. Tất cả mọi thứ nó đều mơ hồ thôi 그런데 ạ. 하나님이 분명해지면 Nhưng một khi đã rõ ràng về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ 영적인 세계가 분명해지고 thì thế giới thuộc linh nó sẽ trở nên rõ ràng ạ. 죽음 건너편에 하나님을 만난다는 게 확실해져요. Và cái việc mà sau khi chết mình sẽ gặp Đức Chúa Trời, điều này nó cũng trở nên rõ ràng chắc chắn ạ. 그러니까 준비가 안 된 사람은요. Và người 두려워. nào mà chưa chuẩn bị sẵn sàng cho việc này thì sợ ạ. 반드시 그렇게 돼 있습니다. Nhất định là sẽ như vậy ạ. 두려워하는 자들이 지옥 갑니다. Những kẻ hèn nhát, những kẻ sợ hãi sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 하나님이 계시다는 건 믿어졌는데 Mặc dù tin là có Đức Chúa Trời tồn tại ạ, 하나님 만날 준비가 안 돼 있는. nhưng mà lại chưa chuẩn bị cho việc gặp Đức Chúa Trời ạ. 그리고 베트남 말로는 이 겁쟁이라고 돼 있거든요. Và ở trong tiếng Việt thì có nói là kẻ hèn nhát ạ. 왜 겁쟁이냐면 Tại vì sao lại là kẻ hèn nhát ạ? 아니 성경이 사실은 믿어야죠. Đáng nhẽ sách Kinh Thánh là sự thật thì phải tin đúng không ạ? 근데 걱정하는 거. Nhưng mà cứ 걱정. lo, 야 이거 믿으면 나 손해 보는 거 아니야? nếu như mà mình tin cái này có phải mình bị thiệt không? 매주 교회 나와야 되는 거 아니야? Mà tin cái này có phải là mỗi tuần mình phải đến hội thánh không? 담배 술 좋아하는데 Mà mình thích uống rượu, hút thuốc lá nữa. 담배도 못 피는 거 아니야? Thế này thì có phải là mình không được hút thuốc lá nữa không? 나 이거 젊은데 하고 bây giờ- 싶은 것도 많은데 Bây giờ mình vẫn còn trẻ mà còn nhiều điều mình muốn làm nữa. 괜히 손해 볼 것 같아. Cảm giác như là mình sẽ bị thiệt à? 그리고 내가 믿으면 부모님도 싫어할 거야. Sợ là mình tin thì ba mẹ mình sẽ ghét. 남편이 싫어할 거야. Mình tin thì chồng mình sẽ ghét. 아내가 싫어할 거야. Vợ mình sẽ ghét. 그래서 과감하게 믿지를 못해요. Nên không thể nào quả cảm, dũng cảm mà tin à? 아니 사실이면 믿어야죠. Nếu như đã là sự thật thì cứ thế mà tin à? 사실이면 우리 가족들도 다 믿어야죠. Nếu mà mình biết nó là sự thật thì mình phải tin và để cho cả gia đình mình cùng tin à? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao à? 근데 걱정하다가 못 믿는 거예요. Nhưng mà cứ lo thành ra lại không tin à? 이게 자기의 선택입니까? Đây là sự lựa chọn của 선택할 mình. 문제입니까? Đây là có phải là cái vấn đề để mình lựa chọn không à? 생명이 걸린 문제인데. Đây là vấn đề liên quan đến cả mạng sống của mình đây à? 여기 불이 나면 어떻게 해야 돼요? Ví dụ như ở trong cái nhà này mà có cháy nhà thì sẽ như thế nào ạ? Mình sẽ làm gì ạ? 당장 뛰쳐나가야 돼. Mình sẽ chạy vọt ra ngoài luôn à? 도망가야 된다고. Mình phải chạy nhanh ạ? 생명을 건져야 돼요. Đầu tiên là phải cứu sống sinh mạng đã. 나갈까 말까. Có phải là trong đám cháy mình lại cứ phân vân là có lên dao hay không nhỉ? 불이 꺼지지 않겠어? Chắc là kiểu gì lửa chả tắt đấy. 설마 죽겠어? Liệu gì mình đã chết đấy. 아 귀찮은데 그냥 여기 있자. Thôi phiền lắm ngồi đây tí nữa. 선택의 문제가 아니라고요. Đây không phải là vấn đề liên quan đến sự lựa chọn của mình đâu ạ. 생명과 관련된 문제이기 때문에 Vì nó là vấn đề liên quan đến sự sống sinh mạng của mình ạ. 생명을 살리고 봐야죠. Nên đầu tiên mình phải cứu sinh mạng đã. 이건 영원한 우리의 운명에 관계된 문제입니다. Mà đây lại là vấn đề liên quan đến vấn đề đời đời, vận mệnh đời đời của mình ạ. 그리고 나의 선택에 따라서 우리 가족의 운명도 바뀌는 거예요. Và dựa vào cái lựa chọn của mình mà còn là có thể làm thay đổi vận mệnh của cả gia đình mình ạ. 어떤 분은 그렇게 얘기하는 거예요. Có người thì nói như thế này ạ. 아 성경이 사실이라는 거 알겠습니다. Tôi biết là Kinh Thánh là sự thật 하나님 rồi. 계신 것도 제가 알겠네요 이제. Thì bây giờ tôi cũng tin là có Đức Chúa Trời. 그런데 저는 Nhưng mà 못 믿을 것 같아요. chắc là tôi không tin được đâu ạ. 우리 가족들은
하나님 안 믿잖아요. Bởi vì gia đình tôi không tin Đức Chúa Trời mà. 저만 천국 가면 뭐 하겠습니까? Một mình tôi đi lên thiên đàng thì để làm cái gì? 같이 지옥 가야죠. Thế thì tôi quyết định là sẽ cùng xuống địa ngục 아니 cùng với gia đình 그렇게 của tôi. 말하고 안 믿는 사람 있다니까요. Cũng có những người nói như vậy. Nói như vậy à? 아니 왜 그렇게 하냐고요. Tại vì sao lại làm như vậy à? 다 같이 천국 가야지. Đáng nhẽ ra phải giúp cho cả gia đình đều lên thiên đàng chứ ạ? 뭐 가족들 지옥 가니까 나도 지옥 가겠다. Mà lại nói rằng là vì gia đình đi xuống địa ngục nên tôi cũng sẽ đi cùng xuống địa ngục cùng. 결국에는 그 사람 때문에 자기 가족이 지옥 가는 거예요. Cuối cùng là vì người đó mà cả gia đình người đó phải đi xuống địa ngục à? 예, 자기가 잘못된 선택을 했기 때문에 Vì người đó lựa 같이 chọn 지옥 가는 sai 거라고요. nên tất cả gia đình cùng phải đi xuống địa ngục à? 산 사람이 죽은 사람 도와줄 수 있죠. Người sống mới có thể cứu người chết à? 물 밖으로 나와야지 물에 빠진 사람 건질 수 있는 겁니다. Đầu tiên phải ra khỏi nước đã mới cứu được cái người đang ở dưới nước à? 일단은 성경이 사실이라면 믿어야 돼요. 믿어야 돼요. Đầu tiên nếu kinh thánh đã là sự thật thì phải tin đã. 용기가 필요합니다. Cần phải có dũng khí à? 예. 그리고 믿지 아니하는 자들. Và những kẻ chẳng tin à? 어떤 사람은요 일부러 안 믿는 사람도 있어요. Cũng có người là cố tình không tin à? 성경에 보면은 Ở trong kinh thánh có nói à? 저희가 불어 잊으려 함이로다. Họ cố ý không biết rằng 예? 일부러 안 믿는 거예요. là cố ý không tin à? 그래서 첫날 말씀 듣고 Nên là nghe ngày đầu xong ạ. 둘째 날부터 안 와요. Từ ngày thứ hai là không đến nữa. 야, 이거 다 들으면 믿어질 것 같아. Tại vì sợ rằng nếu như mà nghe hết thì tin à. 들으면 안 될 것 같아. Nên là chắc không nên nghe. 일부러 안 믿어. Nên cố tình không tin à. 예, 그런 사람도 있어요. Cũng có người như vậy đấy ạ. 지옥 가죠. Sẽ phải đi xuống địa ngục đấy ạ. 그리고 살인자들 지옥 갑니다. Và những kẻ giết người cũng phải đi xuống địa ngục à. 우리는 행위로 나와야지만 범죄라고 생각하는데 Chúng ta thì suy nghĩ rằng ạ, cái này nó phải thành hành động rồi thì mới làm phạm tội à. 하나님은 Nhưng mà Đức Chúa Trời ạ, 마음 중심까지 살펴보십니다. là đấng sẽ xem xét cả tấm lòng ạ. 하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일을 선악간에 심판하시리라. Đức Trời sẽ đem ra xét xử tất cả mọi việc, kể cả những việc kín dấu dù thiện hay ác à. 모든 은밀한 일. Tất cả những việc kín dấu à. 그 중에 마음 속에서 일어나는 일도 들어가요. Trong số đó bao gồm cả những việc xảy ra ở trong tấm lòng của mình, Đức Chúa Trời cũng phán xét à. 그 형제를 미워하는 자마다 살인하는 자니 Ai ghét anh em mình là kẻ giết người. 살인하는 자마다 영생이 그 속에 거하지 아니하는 것을 너희가 아는 바라. Anh em biết rằng không một kẻ giết người nào có sự sống đời đời ở trong nó. 미움. Việc ghét người khác, 우리는 좀 미워해도 괜찮죠. chúng ta nghĩ rằng cái việc ghét người khác thì cũng không sao ạ. 뭐 미워하는 게 뭐 다른 사람 피해 줬습니까? Ghét người khác thì đã gây thiệt hại gì cho người khác đâu. 그런데 하나님은 안 그러셔요. Nhưng mà Đức Trời thì không xem xét như vậy à. 그것이 살인죄로 보시는 거예요. Đức Trời xem việc ghét người đã là giết người rồi à. 예, 분노는 범죄로 이어진다. Sự phẫn nộ dẫn đến phạm tội. 예, 46%의 살인 있잖아요. 살인 중에 46%가 46,1 các vụ án giết người 화가 나서 xảy ra do nóng giận bộc phát à. 순간적으로 발생한다는 거예요. Nó xảy ra một cách bộc phát trong khoảnh khắc à. 이 살인이 Cái tội giết người này à, 분노하고 연결돼 있거든요. nó liên kết với cái sự phẫn nộ à. 탐심이 도둑질을 만들고요. Có lòng tham tạo thành việc trộm cắp à. 음란한 마음이 간음죄까지 연결되는 거예요. Có tấm lòng dâm loạn nên mới dẫn đến hành động tà dâm à. 음란이 없으면은 간음죄로 연결되지 Nếu như 않아요. mà không có tấm lòng dâm loạn thì không dẫn đến cái hành động tà dâm à. 탐심이 없는데 왜 도둑질을 합니까? Nếu như không có lòng tham thì trộm cắp làm gì à. 하나님은 마음에 있는 죄까지 Đức Trời là đấng phán xét cả tội lỗi trong ở lòng à. 심판하신다고 Đức Trời 했습니다. phán xét cả tội lỗi trong lòng à. 만물보다 거짓되고 심히 부패한 것은 마음이라. Lòng người ta là dối trá hơn muôn vật và rất là xấu xa. 누가 능히 이를 알리오마는. Ai có thể biết được. 이 마음이 가장 더럽대요. Chúa đã nói là tấm lòng của chúng ta là thứ vấy bẩn nhất, dơ bẩn nhất ạ. 그렇게 생각하십니까? Mình có nghĩ như vậy không ạ? 제가 한 번은 Có một lần ạ, 아르바이트를 하는데 thầy đi làm thêm à? 그 병원에서 아르바이트를 했어요. Thầy đi làm thêm ở bệnh viện à? 거기에 이제 병원에는 많은 폐기물이 나옵니다. 쓰레기들. Ở trong bệnh viện thì có rất là nhiều cái rác thải y tế à? 거기 이제 뭐 수술하면 피도 많이 나오고. Và trong khi phẫu thuật thì người ta cũng bị chảy rất là nhiều máu và người ta thấm máu bỏ đi à? 근데 어떤 봉지가 터진 거예요. Nhưng mà có một cái túi bóng rác nó đã bị vỡ ra. 여름이었는데 Và hôm đấy là mùa hè à? 그 창고에 그 피가 터져가지고 Trong cái kho đấy máu nó tràn ra. 예, 썩었어요. 그 피가. Và cái máu đó thì nó đã bị phân hủy rồi ạ. 그 창고에 들어가는데 숨을 쉴 수가 없는 거예요. Và vừa mở cái kho đấy đi vào thì không thể nào mà thở nổi ạ. 정말 끔찍하더라고요. Thực sự nó rất là khủng khiếp ạ. 이게 이 사람이 썩어서 부패한 것. Cái mùi mà thối rữa của con người ạ.
그게 가장 더러운 거잖아요. Nó là cái dơ nhất và ghê nhất đúng không ạ? 여러분들은 뭐가 제일 더럽습니까? Đối với mọi người cái gì là dơ bẩn nhất ạ? 아침마다 화장실 가서 변을 보고 Mỗi buổi sáng khi mà mình đi vệ sinh và mình nhìn xuống bên dưới à? 잘 나왔나 이렇게 보죠. Mình xác minh xem là mình đã đi vệ sinh an toàn chưa đúng không ạ? 사람은 자기한테 너무 관대하죠. Bản thân thì rất đại lượng, từ bi với mình đúng không ạ? 자기 몸에서 나와서 별로 안 더러운 것 같아요, 그죠? Cái của mình đi ra thì cảm thấy nó không bẩn lắm đúng không ạ? 근데 우리 마음이 하나님 보시기에는요, 우리 마음이 더럽다는 거예요. Nhưng mà trong mắt Đức Chúa Trời ạ, thì tấm lòng của chúng ta rất là vấy bẩn ạ. 죄가 있기 때문에 그렇습니다. Vì chúng ta có tội lỗi à? 많은 죄가 여기 다 들어 있습니다. Trong tấm lòng của chúng ta có vô vàn tội lỗi à? 세상의 법은 밖으로 안 나오면 심판 안 해요. Luật ở trên thế gian ạ, nếu như mà không bị lộ ra bên ngoài ạ, thì sẽ không có phán xét à? 근데 하나님은 마음에 있는 것까지 심판하셔요. Nhưng mà Đức Chúa Trời là đấng phán xét cả ở trong tấm lòng à? 그걸 아셔야 됩니다. Mình phải biết điều đó à? 내가 이 일을 행하여도 내가 잠잠하였더니 내가 나를 너와 같은 줄로 생각하였도다. Đó là điều ngươi đã làm còn ta im lặng. 내가 너를 너와 같은 줄로 생각하였다. Ngươi tưởng rằng ta cũng giống như ngươi. 자꾸 사람은요 자기 생각과 기준으로 하나님을 Con người cứ 생각합니다. suy nghĩ Đức Chúa Trời theo như tiêu chuẩn và suy nghĩ của mình à? 사람끼리는 Giữa con người với nhau à? 용납되는 죄들이 많이 있잖아요. Cũng có nhiều tội mình có thể dung thứ cho nhau đúng không ạ? 거짓말을 해도 Ví dụ kể cả là nói dối à? 사람이니까 그럴 수 있다라고 생각을 Mình suy nghĩ 하거든요. rằng đã là người thì ai chả như vậy. 근데 하나님은 그런 게 없다는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì không có điều đó à? 네? 하나님은 사람이 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là con người à? 사람처럼 나처럼 생각하면 안 되는 거예요. Nên là mình không được suy nghĩ Đức Chúa Trời giống như mình, như con người mình à? 형제에게 노하는 자마다 심판받게 된다 했습니다. Kinh Thánh đã nói ai giận anh em mình cũng đáng bị tòa án xét xử. 미련한 놈이라 하는 자는 지옥불에 들어가게 Ai 된다. mắng anh em mình là khùng điên thì đáng bị lửa hỏa ngục trừng phạt. 무심코 내뱉은 한마디가 주먹보다 더 큰 상처를 준다. Một lời thốt ra vô ý gây tổn thương nặng hơn nắm đấm. 이 말로 사람을 죽일 수 있어요. Bằng lời nói có thể giết người à? 자, 이 택시기사하고 사람이 싸웁니다. 승객이. Chú lái taxi này cãi nhau với lại khách à? 근데 안 때렸어요. Nhưng mà người khách này chưa có đánh chú lái taxi à? 막 욕만 한 거예요. Người này chỉ chửi chú thôi ạ. 예. 아니 이거 안 나와요. 막 폭언을 했습니다. Và chửi một cách mạnh mẽ à? 그리고 가는데 Và rồi sau đó là đi à? 죽었어요. Rồi sau đó chú lái taxi đã chết à? 말로 사람 죽인 거예요. Bằng lời nói đã giết người à? 사실 우리가 말로 사람을 죽일 수 있거든요. Thực tế là bằng lời nói chúng ta có thể giết người à? 주먹으로 때리는 것만 상처 나는 게 아닙니다. Không phải chỉ dùng nắm đấm đánh người khác mới có tổn thương à? 그 상처를 주는 말들이 있잖아요. Chẳng phải là cũng có những lời nói gây tổn thương hay sao à? 말로 받은 상처는 Thực tế ạ, những lời nói gây tổn thương à? 잘 치료가 안 돼요. Không dễ lành à? 네, 마음의 상처 있죠. Có những cái tổn thương trong tấm lòng à? 잘 치료가 안 됩니다. Không dễ lành à? 그러니까 말로 상처 주면 안 되는 Bởi 거예요. vậy nên mình không được gây tổn thương cho người khác bằng lời nói à? 네. 그게 큰 죄입니다. Cái 사실. đó là tội lớn đấy à? 상처받은 사람은 그 상처 때문에 10년이고 20년이고 괴로움을 받아요. Người mà bị tổn thương bởi lời nói đó cứ mang theo cái nỗi đau đớn đó trong suốt 10 năm, có thể là 20 năm à? 예? 그게 죄가 아니겠어요? Cái đó không phải là tội thì là cái gì à? 피해자는 있는데 Có người bị thiệt hại mà, 가해자가 없습니까? lại không có người nguyên đơn gây án à? 하나님은 그 가해자를 찾으실 겁니다. Đức Trời sẽ tìm cái người gây ra việc đó à? 생명의 싹 훼손은 엄청난 죄악이다. Phá hủy mầm mống của sinh mạng là tội ác kinh khủng 우리 nhất. 시대에 이 낙태가 많은데요. Thời đại của chúng ta thì có việc nạo phá thai nhiều à? 베트남 임산부의 40%가 낙태한다라는 기사가 있습니다. Có một bài báo nói rằng 40% sản phụ Việt Nam thì đều nạo phá thai à? 이 베트남의 낙태율은요 아시아의 1위예요. 아시아에. Tỷ lệ nạo phá thai ở Việt Nam của chúng ta là đứng số 1 ở châu Á à? 이건 많은 죄가 여기 있다라는 거죠. Tức là ở đây có rất là nhiều tội à? 낙태 비정한 낙태 의사 살인죄로 구속됐다. Bác sĩ nạo phá thai không có tình người bị bắt giam với tội giết người. 이 세상에도 낙태는 불법이고 Ở trên thế gian này tội nạo phá thai cũng là bất hợp pháp à? 살인죄로 여깁니다. Và cũng xem là tội giết người à? 하나님이 보시는 또 하나의 살인죄가 낙태예요. Một tội giết người nữa mà Đức Trời coi là giết người, đó chính là nạo phá thai à? 10주가 됐는데 발가락 다 보입니다. 10 tuần tuổi thì đã nhìn thấy ngón chân hết rồi à? 예.
이게 낙태하는 모습을 보면은 Nhìn vào cái cảnh nạo phá thai, 이 자궁에다가 기계를 넣어서 잘라요, 잘라. người ta sẽ nhét cái thiết bị vào trong tử cung và cắt ra. 아이를 이 태아를 잘라서 Tức 끄집어낸다니까요. là cắt đứa trẻ ra và lôi ra. 예, 이거는 죄잖아요. Đây chính là tội à? 예, 이 수술 아닙니다. Đây không phải là phẫu thuật đâu à? 살인이죠, 살인. Đây là giết người à? 얼마나 많은 사람들이 낙태하는지 몰라요. Có biết bao nhiêu người đã nạo phá thai à? 이 노아 시대 때 죄악이 관영했죠. Trong thời đại của Noe, tội ác đã tràn lan đúng không ạ? 우리 시대가 노아 시대 못지 않습니다. Thời đại của chúng ta thì không kém gì thời đại của Noe đâu ạ. 항상 심판은 언제 내려오냐면 Sự phán xét luôn giáng xuống khi nào ạ? 살인죄와 간음죄가 가득 찼을 때 심판 내려옵니다. Sự phán xét luôn giáng xuống khi mà tội lỗi đầy tràn ạ. 우리 시대에 Thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 살인죄와 간음죄가 가득 찼습니다. tội gian dâm và tội giết người đã đầy tràn ạ. 행음자들 Những kẻ gian dâm 지옥 갑니다. cũng phải đi xuống địa ngục ạ. 모든 사람은 혼인을 귀히 여기고 침소를 더럽히지 않게 하라. Mọi người phải tôn trọng hôn nhân, đừng làm ô uế trốn loan phòng. 음행하는 자들과 간음하는 자들을 하나님이 심판하시리라. Vì Đức Chúa Trời sẽ đoán phạt kẻ gian dâm và ngoại tình. 결혼 이외의 모든 성적인 행위는 간음이잖아요. Tất cả những cái hành vi về giới tính khác sau khi mà hôn nhân ngoại trừ vợ chồng với nhau ạ, thì đó đều là gian dâm đúng không ạ? 성적인 행위는 Những cái hành động quan hệ với nhau ạ, 하나님이 부부에게 허락하신 겁니다. đó là điều mà Đức Chúa Trời cho phép của vợ với chồng thôi ạ. 근데 우리 시대는 Nhưng mà thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 남녀에게 남녀 간의 성관계가 허용된다고 생각해요. người ta cho phép cái việc quan hệ tình dục nam nữ với nhau một cách tự do ạ. 그건 사람들의 생각이에요. Đấy là suy nghĩ của con người thôi ạ. 간음하는 자들은 천국에 못 들어옵니다. Chúa đã nói là những kẻ gian dâm thì không có thể đi vào trong thiên đàng ạ. 남의 아내와 통관하는 자도 이와 같을 것이라. Kẻ đến với vợ người lân cận mình cũng vậy. 무릇 그를 만지기만 하는 자도 죄 없게 되지 아니하리라. Bất cứ ai đụng đến nàng hẳn không khỏi bị trừng phạt. 만지기만 해도 Chỉ cần đụng vào thôi ạ. 만지는 것부터 시작되니까. Bởi vì mọi thứ nó bắt đầu từ việc đụng chạm ạ. 간음하지 말라 하였다는 걸 너희가 들었으나 음욕을 품는 자마다 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라. Các con có nghe lời dạy chớ phạm tội tà dâm, nhưng ta bảo cho các con biết, hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 특별히 음행은 성경에서 특별한 죄라고 Đặc biệt 말씀하셨는데요. trong Kinh Thánh thì nói tội gian dâm là tội đặc biệt ạ. 이 사람이 범하는 죄마다 몸 밖에 있는데 Tại vì mọi tội lỗi, những cái tội lỗi kia thì con người phạm ở bên ngoài 예, cơ thể 음행은 몸에 죄를 짓는 겁니다. Nhưng mà tội gian dâm là tội phạm trên chính cơ thể của mình ạ. 그래서 이제 몸에 문제가 생깁니다, 사실은. Thế nên là thực tế là trên cơ thể nó sẽ xảy ra vấn đề ạ. 음행죄는 몸이 기억하는 죄예요. Tội gian dâm là tội mà cơ thể mình sẽ nhớ, ghi nhớ ạ. 우리가 외국 음식 먹는 거 어렵죠? Cái việc mà chúng ta ăn cái đồ ăn nước ngoài thì khó đúng không ạ? 분도맘떡 먹는 거 어려워요. Cái 저는. việc mà ăn bún đậu mắm tôm với thầy là khó ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại như vậy 몸이 ạ? 그렇게 기억한 거예요. Tại cơ thể của thầy nó nhớ như vậy ạ. 음행죄도 마찬가지. Vậy cả tội gian dâm cũng vậy ạ. 몸이 기억합니다. Cơ thể của mình sẽ nhớ ạ. 그래서 음행이라는 것이 끊기 어려워요. Bởi vậy nên cái việc gian dâm rất khó để cắt đứt ạ. 한 번 바람핀 사람 계속 바람피죠. Người mà một khi đã ngoại tình sẽ liên tục ngoại tình đúng không ạ? 후회하면서도 바람피거든요. Mặc dù hối hận vẫn lại ngoại tình tiếp ạ. 끊기 어려운 거예요. Rất khó để cắt đứt ạ. 몸이 기억하는 죄이기 때문에. Đó là bởi vì là tội là cơ thể mình sẽ nhớ điều đấy ạ. 하나님은 혼인을 귀하게 여깁니다. Đức Trời đã nói là hãy xem trọng hôn nhân đúng không ạ? 예, 술객들, Những kẻ hành nghề ma thuật, 점을 보고 những người mà xem bói, 또 귀신을 신접한다고 그러죠? hay 귀신을 là cái 접하고 hay là những người mà cho ma quỷ nhập à, 지옥에 간다고 했어요. cũng phải đi xuống địa ngục à? 우상 숭배자들. Những kẻ thờ thần tượng. 탐심은 또 우상 숭배라고 했습니다. Kinh Thánh đã nói lòng tham cũng là một hình thức thờ hình tượng à? 우리 시대에 6가지 우상이 있다. Thời đại của chúng ta thì có 6 thần tượng à? 내가 우상이고 Mình chính là bản thân mình chính là thần tượng. À? 성공이 우상이고 Sự thành công chính là thần tượng à? 돈과 쾌락이 우상이고 Tiền bạc, giải trí là thần tượng à? 우상이에요. Nó là 하나님보다 귀하게 여기는 모든 것이 우상입니다. Tất cả những gì mà xem là quý trọng hơn Đức Chúa Trời đều là thần tượng à? 모든 거짓말하는 자들은 Và tất 불과 유황으로 타는 못에 참여하리니. Và tất cả những kẻ nói dối thì phần của chúng là hồ lửa lưu huỳnh đang bừng cháy. 거짓말하는 자들은 Những kẻ nói dối à? 결코 그리로 들어오지 못하되 Đều không được vào thành.
천국 못 들어간다는 거예요. Tức là không được vào trong thiên đàng ạ. 사람은 8분에 한 번꼴로 거짓말한다. Mỗi một ngày con người nói dối 200 lần ạ. 이 작은 거짓말을요 정말 많이 합니다. 사실은. Con người thực tế nói dối rất là nhiều ạ. 네. 성경은 우리 죄를 지적하고 계셔요. Trong Kinh Thánh thì đang chỉ trích tội lỗi của chúng ta. 여기에 해당되는 사람은 천국에 못 들어갑니다. Người nào mà nằm ở trong này ạ thì không có thể đi vào trong thiên đàng ạ. 네. 5분만 쉬고 이어서 Chúng ta cùng nghỉ 5 말씀드리겠습니다. phút và thầy sẽ chia sẻ tiếp ạ. 네. 화면을 보시기 바랍니다. Mong mọi người nhìn trên màn hình ạ. 그 말이 좋을지라도 믿지 말 것은 그 마음에 7가지 가증한 것이 있습니다. Khi nó nói ngon ngọt thì chớ tin, vì trong lòng nó có 7 điều ghê tởm. 네. 사람 마음에요 Trong lòng của con người ạ, 이 짐승 같은 마음이 들어 있습니다. có cái tấm lòng giống như động vật ạ. 여기 7가지 짐승의 마음을 이렇게 표현을 Người 했는데요. ta đã biểu hiện tấm lòng của con người có 7 điều ghê tởm giống như 7 con vật này ạ. 네. 공작 같은 마음, Tấm lòng giống như con công ạ, 염소, tấm lòng giống như con dê, 돼지, giống như con heo, 또 자라, tấm lòng giống như con rùa, 네. 개구리, tấm lòng giống như con ếch, 뱀, như con rắn, 호랑이 như con hổ. 이런 마음이 있어요. Chúng ta có những tấm lòng như thế này ạ. 예, 인면수심이라고 하는데 사람의 모습을 가졌지만 짐승의 마음이 있다는 겁니다. Người ta có câu là mặt người dạ thú ạ. Mà mặc dù là mặt con người nhưng mà lòng dạ là lòng dạ của con thú ạ. 네, 이 공작 보셨습니까? Mọi người đã nhìn thấy con công bao giờ chưa ạ? 야, 공작이 진짜 예쁘긴 예쁘더라고요. Con công trông nó rất là đẹp ạ. 네. 이 공작은요 Nhưng mà con công ạ, 사람들 없을 때는 날개 안 핍니다. khi mà không có người thì nó không xòe đuôi ạ. 사람들이 모이거든요. Nhưng mà khi mà người ta nhóm lại trước mặt nó ạ, 그러면 이 날개를 펴요. thì nó bắt đầu là xòe đuôi ra 이거 한 바퀴 돕니까? và nó bắt đầu là quay một vòng ạ. 자랑하는 거죠. Để nó đang khoe đúng không ạ? 네. 이 사람들은 공작 같은 마음이 있어요. Con người có tấm lòng giống như con công ạ. 자기가 좋은 게 있으면 막 자랑하려고 Bản thân có 합니다. cái gì tốt thì muốn khoe ra. 또 기본적으로 교만한 마음이 있어요. Và về mặt cơ bản thì con người có lòng kiêu ngạo ạ. 아, 내가 좀 나은 사람이죠. Nghĩ rằng mình là người hơn người khác ạ. 또 돈이 많으면 Và nếu có nhiều tiền ạ, 돈 많은 사람은 돈을 자랑해요. thì những người nhiều tiền thì khoe khoang về tiền bạc của mình ạ. 또 돈이 없는 사람보다 내가 더 낫다라고 Và 생각합니다. nghĩ là mình hơn những người không có tiền ạ. 지적인 교만도 있죠. Cũng có những người thì kiêu ngạo về mặt 지식. về tri thức ạ. 많이 배운 사람은 못 người mà 배운 học 사람을 nhiều 무시해요. thì coi thường người học ít ạ. 그것도 Cái 교만이거든요. đó cũng là kiêu ngạo ạ. 또 도덕적인 교만도 있습니다. Và còn có sự kiêu ngạo về mặt đạo đức ạ. 아, 나보다 나쁜 사람 Người mà xấu hơn mình 막 비난합니다. thì mình bắt đầu chỉ trích ạ, nói này nói 야, kia. 저 사람은 진짜 나쁜 사람이다. Ôi, người kia đúng là cái người xấu. 근데 나보다 더 착한 사람도 많거든요. Nhưng mà thực tế là cũng có nhiều người hiền lành tốt hơn mình ạ. 착한 사람들이 날 볼 때는 또 나도 나쁜 놈이잖아요. Người mà tốt hơn mình khi mà nhìn vào mình thì mình cũng là kẻ xấu đúng không ạ? 사회적인 교만도 있어요. Cũng có cái sự kiêu ngạo về mặt xã hội ạ. 사회적인 지위 Người mà có vị trí cao trong xã hội ạ 예, 그런 걸 자랑합니다. thì khoe khoang về điều đó ạ. 높은 사람들은 이 목이 빳빳하죠. Người mà có chức cao ạ thì 목이. cái mũi này nó như phồng lên luôn đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 그리고 어떤 이 나이가 많은 사람은 나이 적은 사람은 또 무시하죠. Người mà nhiều tuổi thì bắt đầu là coi thường người ít tuổi đúng không ạ? 이 성경에는 Nhưng ở trong Kinh Thánh ạ, 비록 아이라도 그 동작으로 자기의 품행의 청결하며 정직한 여부를 나타내느니라. việc con trẻ làm hoặc trong sạch hoặc chính đáng cũng đều bày tỏ bản tính nó. 네. 아이가 나을 때도 있거든요. Cũng có khi là nhiều khi đứa trẻ nó còn hơn mình ạ. 아이에게 배울 만한 점도 있습니다. Cũng có những điểm mà mình đáng để học hỏi từ con trẻ ạ. 그러니까 뭐꼭 좋은 게 많아가지고 không phải 훌륭한 사람이 아니거든요. cứ nhất định là có những điều tốt thì người đấy mới là người tuyệt vời ạ. 교만한 자요, 자랑하는 자요. Kẻ kiêu ngạo, khoe khoang. 저희가 이 같은 일을 행하는 자는 사형에 해당한다고 하나님의 정하심을 알고도 Họ thừa biết luật pháp Đức Chúa Trời định rằng những ai phạm các tội như thế là đáng chết. 여기 사형은 지옥 가는 것을 말하는 거예요. Chết ở đây là nói về việc đi xuống địa ngục ạ. 교만한 자도 Những kẻ kiêu ngạo ạ, 자랑하는 자도 những kẻ khoe khoang ạ, 지옥에 간다고요. cũng phải đi xuống địa ngục ạ. 자랑하는 게 뭐 죄냐? Cái việc khoe khoang tự hào thì có gì là tội. 자랑도 경우에 따라서는 죄가 될 수 Nhưng mà 있어요. khoe khoang tùy trường hợp thì nó cũng thành tội ạ. 예.
어떤 가정의 자녀들이 막 속을 새기는데 Có những gia đình ạ thì đang rất là đau lòng, suy nghĩ cho con cái dứt cả lòng ra. 그 사람한테 자녀 자랑해봐요. Nhưng mà thử khoe khoang về con cái của mình cho nhà đấy xem à. 우리 애들은 말을 너무 안 들어요. Con cái nhà tôi rất không nghe lời. 공부 좀 그만하라니까. Con cái nhà tôi ạ rất là nghe lời, đã bảo nó là đừng có 밤새도록 공부하네. con xin phép dịch lại, con cái nhà tôi rất là không nghe lời ấy, bảo nó là đừng học nữa mà nó cứ học sâu đêm á. 또 1등했어. 또 Thế là rồi lại đứng nhất ở trường á, khổ. 적당히 좀 하라니까. Bảo vừa phải thôi mà cứ học. 그렇게 자랑합니다. Khoe khoang như vậy à? 네, 다른 사람에게 상처가 될 수 있어요. 사실. Điều đó thực tế có thể làm tổn thương cho người khác ạ. 자랑이 죄가 될 수도 있는 거예요. 경우에 따라서는. Khoe khoang ạ, tự hào nó cũng có thể trở thành tội tùy vào từng trường hợp ạ. 그리고 영적인 교만함도 있어요. Và cũng có cả sự khoe khoang về mặt phần linh ạ. 자, 여기 이 사람이 우리가 구원을 얻었나이다 이랬습니다. Những người này thì nói rằng chúng tôi đã được giải cứu rồi. 네. 그런데 행함을 보세요. Nhưng mà nhìn vào hành động xem ạ. 너희가 도적질하며 살인하며 간음하며 거짓 맹세하며 바알에게 분향하며 너희 알지 못하는 다른 신을 좇으면서 Chẳng phải các ngươi trộm cắp, giết người, phạm tội tà dâm, thề dối, dâng hương cho ba anh, chạy theo các thần khác. Vậy mà các ngươi 네. 나쁜 짓 다 하면서 trong khi làm chuyện xấu hết ạ. 구원받았다고 얘기해요. Mà lại nói rằng chúng tôi đã được cứu rồi. 영적으로 교만한 사람도 있어요. Cũng có những người kiêu ngạo về mặt phần linh ạ. 자기가 깨닫지 못했는데 Trong khi bản thân chưa nhận biết được ạ. 또 구원에 대해서 알지 Bản thân 못하는데 cũng chưa biết về sự cứu rỗi ạ. 구원받았다는 거예요. Nhưng mà lại nói rằng mình nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 자존심 때문에. Vì lòng tự trọng mà nói vậy ạ. 자기가 모르면 모른다고 얘기를 해야 되거든요. Bản thân không biết thì đáng nhẽ phải nói là không biết à. 근데 이런 성경도요. 처음 이런 걸 배웠음에도 불구하고 Nhưng mà rõ ràng có những người lần đầu tiên mới được học sách kinh thánh như thế này à. 다 알아. 이거 예전에 다 배웠어. Mà lại nói rằng tôi học rồi, trước đây tôi học hết rồi, biết mà. 에덴 동산 있는 거, 노아 홍수 Vườn Eden, 있었던 trận 거 địa hồng thủy Noe á, biết mà. 다 알아. Tôi biết hết. 그냥 그렇게 얘기하는 거예요. Cứ nói như thế à, 모르는데. trong khi không biết à. 이 솔직한 게 좋은 거거든요. Sự thành thật là điều tốt à. 우리가 하나님 앞에 있기 때문에 Vì chúng ta ở trước mặt Đức Chúa Trời à. 정직한 게 좋은 거잖아요. Nên chính trực là điều tốt à. 이 회개가 없는 구원은 거짓일 수 있습니다. Sự cứu rỗi mà không có sự ăn năn thì có thể là sự giả dối à. 구원을 받았다고 하는데 삶의 변화가 전혀 없어요. Trong khi nói rằng đã nhận được sự cứu rỗi mà đời sống lại không có sự thay đổi gì. 구원을 받았다고 하는데 Trong khi nói rằng nhận được sự cứu rỗi rồi 가족들도 전도 안 해요. mà không truyền giảng cho gia đình. 천국과 지옥이 있다고 믿는 사람이 Người mà tin rằng có thiên đàng và địa ngục à, 자기 가족도 전도를 안 해요? lại không truyền giảng cho gia đình mình à. 이상하잖아요. Chẳng phải kỳ hay sao à. 그리고 죄를 지어도 징계가 없습니다. Mà cho dù phạm tội cũng không có bị xử phạt à. 교회에 별로 나오고 싶지가 않아요. Không có muốn đến hội thánh lắm à. 말씀이 지루하고 Bài giảng nghe thì thấy chán. 교제 나오면은 얻어지는 게 없어요. Đến thăm công thì chả nhận được gì. 그러면 자기 구원을 확인해 볼 Nếu 필요가 vậy thì bản 있어요. thân cần kiểm tra lại sự cứu rỗi của mình à. 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니오. Không phải bất cứ ai nói với ta lạy Chúa đều được vào vương quốc thiên đàng đâu. 예수님이 말씀하신 겁니다. Đây là lời Đức Chúa Giêsu đã phán ạ. 아주 심각한 내용이죠. Đây là nội dung rất nghiêm trọng đúng không ạ? 주여 주여. Lạy Chúa. 믿는 사람이에요, 안 믿는 사람이에요? Đây có phải là người tin hay không tin à? 믿는 사람이라고요. Là người tin đấy ạ. 기도도 해요. Cũng cầu nguyện à? 하나님께 기도하고 Cũng cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 교회도 다니고. Cũng đi hội thánh à? 그런데 Thế nhưng ạ, 그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까. vào ngày ấy nhiều người sẽ thưa với ta lạy Chúa, chúng con chẳng từng nhân danh Chúa nói tiên tri, nhân danh Chúa đuổi quỷ, nhân danh Chúa thực hiện nhiều phép lạ đó sao? 보통 열심을 낸 게 아니에요. Người này không phải là những người mà chăm chỉ bình thường đâu ạ. 그런데 이 다음 구절 제가 안 적어놨는데 Nhưng mà câu tiếp theo thầy không có ghi ở đây 예수님이 ạ. 대답을 해주십니다. Đức Chúa Giêsu đã trả lời việc này ạ. 내가 너희를 도무지 알지 못하노니 Ta chẳng hề biết các ngươi bao giờ. 불법을 행하는 자들아 떠나가라. Hỡi những kẻ làm ác, hãy lui ra khỏi ta. 예수님이 알지 못한다는 거예요. Đức Chúa Giêsu nói là Ngài không biết họ ạ. 그렇게 주님을 불렀는데 Trong khi họ kêu cầu Chúa như vậy ạ. 이게 큰 문제죠. Đây là vấn đề lớn đúng không ạ? 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라. Hãy thử tra xét chính mình để xem anh em còn ở trong đức tin chăng? 예수 그리스도께서 너희 안에 계신 줄을 너희가 스스로 알지 못하느냐? 그렇지 않으면 너희가 버리운 자니라. Hãy tự kiểm chứng mình đi, anh em không nhận biết rằng Đức Chúa Giêsu Christ đang ở trong anh em sao? Trừ phi anh em không đạt tiêu chuẩn.
정말 하나님의 자녀인지 확인하라고 했습니다. Ở đây đã nói là phải kiểm tra xác nhận xem thực sự mình có phải là con cái của Đức Chúa Trời 이 hay không ạ. 고린도후서는 고린도에 있는 구원받은 성도들에게 보낸 거거든요. Sách Cô-rin-tô 2 là sách gửi cho những tín hữu ở Cô-rin-tô ạ. 안 믿는 사람한테 한 게 아니고요. Không phải là gửi cho những người không tin ạ. 하나님 믿는 사람에게 보낸 거라고. Mà là đây là bức thư gửi cho những người tin ạ. Tin Đức Chúa Trời ạ. 네, 내가 정말 천국 갈 수 있는지 시험해 보라는 거예요. Ở đây đã nói rằng phải kiểm tra xem mình có thực sự lên được thiên đàng hay không ạ. 중요한 일은 여러 번 확인하죠. Vấn đề quan trọng thì mình phải kiểm tra nhiều lần ạ. 우리가 뭐 중요한 일에 출장을 가면은 Nếu như mà mình đi công tác với chuyện quan trọng ạ, 중요한 서류들은 những tài liệu quan trọng 여러 번 확인을 해야 thì 돼. mình sẽ phải kiểm tra nhiều lần ạ. 내가 잘 챙겼는지, Là mình đã mang đi theo chưa? 실수는 없는지. Có sai sót gì không? 중요하니까 여러 번 확인하게 돼 Vì 있어요. quan trọng nên mình sẽ xác nhận nhiều lần ạ. 우리 구원만큼 중요한 건 없어요. Và không có điều gì quan trọng bằng sự cứu rỗi của chúng ta. 영원한 운명에 대한 문제죠. Đây là vấn đề về vận mệnh đời đời của chúng ta. 예, 확인하는 게 맞는 겁니다. Vậy nên cái việc mình xác minh đó là điều đúng ạ. 그리고 염소 같은 마음이 우리 안에 있어요. Và trong chúng ta còn có tấm lòng giống như con dê ạ. 염소는 고집이에요, 고집. Con dê rất là cố chấp ạ. 얼마나 고집이 센지 몰라요. Cố chấp biết bao ạ. 그런데 성경에 Nhưng trong Kinh Thánh có nói rằng, 고집 때문에 지옥 간다는 말씀이 있어요. cũng có lời Kinh Thánh vì lòng cứng cỏi, vì lòng cố chấp mà phải đi xuống địa ngục ạ. 다만 내 고집과 회개치 아니한 마음을 따라 Nhưng tấm lòng cứng cỏi không ăn năn của bạn 지옥 간다는 거예요. mà phải đi xuống địa ngục ạ. 이 웬만해서 믿는 게 좋지 않을까요? Chẳng phải là cái việc tin là điều tốt hay sao ạ? 굳이 안 믿어야 되겠어요? Nhưng mà lại cứ quyết không tin ạ. 아, 웬만하면 믿으시죠. Nếu như mà đúng đắn thì mình phải tin chứ ạ. 믿는 게 돈이 드는 것도 아니고요. Tin thì không phải là tốn tiền ạ. 문제가 생기는 것도 아닌데 Cũng không phải là phát sinh vấn đề ạ. 믿는다고 뭐 문제 없잖아요. Tin thì cũng không phải là phát sinh vấn đề gì ạ. 난 안 믿어요. Nhưng mà vẫn cứ quyết là tôi không tin. 한 번 안 믿는다면 안 믿는 거예요. Một khi tôi đã không tin là không tin. 안 믿는다니까. Tôi đã bảo là tôi không tin. 안 믿어. Không có tin. 안 믿는다는데 왜 자꾸 믿으라고 그래요? Đã bảo là không tin rồi sao cứ bảo là tin đi. 그래서 지옥 가는 거예요. Bởi thế mà phải đi xuống địa ngục ạ. 안 믿으려고 작정했어요. Bản thân đã định sẵn trong lòng là không tin ạ. 절대 안 믿는 거예요. Tuyệt đối không tin ạ. 그게 고집이에요. Cái đó là cố chấp ạ. 하나님 계시다는 증거 있잖아요. Có chứng cứ là Đức Chúa Trời tồn tại mà. 하나님 없다는 증거 있어요? Có chứng cứ nào là Đức Chúa Trời không tồn tại không ạ? 죽음 이후에 천국과 지옥이 있는데 Sau cái chết sẽ có thiên đàng và địa ngục ạ. 없다는 증거 있습니까? Có chứng cứ nào là không có không ạ? 그러면 안 믿어도 되죠. Nếu vậy thì mình có thể không tin ạ. 근데 그런 증거도 없어요. Nhưng không có chứng cứ như vậy ạ. 그런 거 이야기하지도 못해요. 스스로. Và tự bản thân cũng không biện minh được gì thêm ạ. 안 믿어야 되는 이유에 대해서 확실한 증거를 할 수 없다고요. Bản thân không có nói được rõ cái bằng chứng, minh chứng chính xác về cái việc là mình không tin ạ. 나중에 어떻게 하려고 그래요? Nếu vậy thì sau này người đấy tính thế nào đây ạ? 고집 때문에 지옥 가는 거예요. Vì lòng cố chấp mà phải đi xuống địa 그리고 ngục ạ. 염소의 눈을 보십시오. Và mọi người hãy nhìn vào mắt con dê xem ạ. 음란하게 생겼잖아요. Rất là dê đúng không ạ? 음란한 눈입니다. Đây là đôi mắt dâm dê ạ. 예, 불의한 자가 하나님 나라를 유업으로 받지 못할 줄을 알지 못하느냐? Ở đây đã nói rằng anh em không biết rằng những kẻ không công chính sẽ chẳng được thừa hưởng vương quốc Đức Chúa Trời sao? 예, 그런데 이 음란과 관련된 죄가요 많이 나옵니다. Và trong này có nói đến cái tội gian dâm, tà dâm rất là nhiều ạ. 음란하는 자, Kẻ tà dâm, 예, 간음하는 자, kẻ ngoại tình, 탐색하는 자, những kẻ mại dâm nam, 남색하는 자, những kẻ đồng tình luyến ái. 다 이게 음란한 죄잖아요. Đây đều là những cái tội gian dâm ạ. 죄가 점점 커지는 거예요. Tội lỗi dần dần to lên ạ. 예, 점점 과감하게 짓고 Và phạm tội càng ngày càng mạnh dạn hơn ạ. 점점 부끄러움이 없어집니다. Và dần dần là không thấy xấu hổ nữa ạ. 죄는 그대로 남아 있는 게 아니라 점점 커집니다. Tội lỗi nó không phải nó sẽ cứ ở im ở đấy mà nó dần dần sẽ to lên ạ. 돼지 같은 마음, Tấm lòng giống như con heo ạ. 욕심과 탐심. Là tham lam và lòng tham ạ. 그 돼지는요 되게 더러워요. Con heo thì rất là dơ ạ. 더러운 걸 좋아해요. Nó thích những cái dơ ạ. 깨끗하게 살고 싶지 않아요. Nó không muốn sống thanh sạch ạ. 이 사람들 얼마나 욕심이 많은지 몰라요. Con người có lòng tham nhiều biết bao ạ. 많이 가져도 더 갖기를 원합니다. Cho dù có nhiều rồi vẫn có muốn có nhiều hơn nữa ạ. 욕심, Lòng tham, 탐심. tham lam, 그게 죄예요. đó là tội ạ. 탐심은 우상 숭배입니다. Lòng tham cũng là một hình thức thờ hình tượng ạ. 그 거북이가 Con rùa 불리하면 고개를 쏙 집어넣죠. nếu như mà bất lợi thì sẽ bắt đầu rụt cổ lại ạ. 자기한테 유리하면 Còn nhưng nếu như có 참여하고. lợi cho mình thì bắt đầu thò ra để tham dự vào ạ. 불리하면 Còn bất lợi
모른 채 하고, 그죠? thì coi như không biết 기회주의자. là kẻ cơ hội 그리고 사나운 마음. và tấm lòng hung dữ 점점 사람들이 사나워집니다. Con người dần dần càng ngày càng trở nên hung dữ 뱀 같은 마음. Tấm lòng giống như con rắn 뱀은 혀가 갈라져 있죠. Lưỡi của con rắn thì chia làm đôi đúng không ạ? 한 입으로 두 마리요. Một miệng nói hai lời 이 마귀가 뱀의 모습을 가지고 사람을 유혹했잖아요. Con người thì đã mặc lấy hình hài của con rắn và cám dỗ con người đúng không ạ? 마귀는 Ma quỷ Em con xin phép dịch là ma quỷ mặc lấy hình hài của con rắn và cám dỗ con người 앞에서 하는 말하고 뒤에서 하는 말하고 달라요. Lời đằng trước và lời đằng sau nói thì không giống nhau 앞에서는 좋은 말 하는데 뒤에서는 나쁜 말이야. Đằng trước thì nói tốt nhưng đằng sau thì chửi 뱀 같은 마음. Đó là tấm lòng giống con rắn 허물을 덮어주는 자는 사랑을 구하는 자요. Người nào che đậy lỗi lầm tìm kiếm tình yêu thương, còn ai nhắc đi nhắc lại vấn đề 그것을 거듭 말하는 자는 친한 것을 이간하는 자니라. Còn ai nhắc đi nhắc lại vấn đề chia rẽ tình bạn thân thiết 여러분들은 이렇게 하신 적 없습니까? Mọi người đã chưa từng bao giờ làm việc như thế này 다른 사람의 허물을요. Cái việc mà mình nói xấu hay là nói về người khác 그 사람이 없을 때 Khi mà người đó không có ở đấy 여러 사람이 있는 데서 Ở nơi mà có nhiều người khác 슬쩍 이야기하는 거예요. Mình lôi chuyện người đấy ra bắt đầu là để bàn tán 도마 위에 올리는 겁니다. 도마. Mình đặt 음식 lên thớt 준비할 때 도마 있죠. Mình đặt lên thớt 그럼 뭐 해요? 도마 위에다 올리면 뭐 해요? Mình đặt lên thớt để làm gì 칼. Để chặt chém 한 사람 가지고 바보 만드는 거예요. Tức là mình đem một người ra lên chặt chém để làm thành bữa ăn cho mình 나쁜 사람 만드는 거예요. Là biến cái người kia trở thành người xấu 그걸 은근슬쩍 도마 위에 올린다니까요. Tức là cái hành động của đó của mình là bắt đầu là hơi hướng là đưa người đấy lên thớt 그게 악한 마음이에요. Đó là tấm lòng xấu 본인 이야기를, 내 이야기를 다른 사람이 하고 다닌다 생각해봐요. Mọi người hãy thử nghĩ xem câu chuyện của mình đang bị người khác đi chỗ này chỗ kia bêu dếu xem 기분 좋습니까? Liệu tâm trạng của mình có thoải mái không 기분이 엄청 나쁠걸요. Có lẽ rằng mình sẽ cảm thấy rất khó chịu 그거를 뒷담화라고 그러죠. Cái đấy được gọi là nói xấu đúng không 이 성경에 보면 후욕하는 자가 지옥 간다고 돼 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng những kẻ nhạo báng, những kẻ nói xấu thì phải đi xuống địa ngục 후욕하는 자는 중상모략하는 사람이야. 그러니까 뒤에서 이 일을 부풀려 가지고 나쁘게 말하는 사람을 가리키는 겁니다. Những kẻ nói xấu là chỉ về những người đứng đằng sau và thổi phồng câu chuyện nên nói không hay về người kia 그게 진짜 큰 죄예요. Đó là tội rất lớn đấy 지옥 갈 죄라고요. Đó là tội phải đi xuống địa ngục đấy 후욕하는 것. Những người nói xấu 죽고 사는 것이 혀의 권세에 달렸다고 했습니다. Ở trong này có nói rằng sống chết do nơi quyền của lưỡi 이렇게 말이 위험한 거예요. Lời nói là cái nguy hiểm như vậy đấy 이 개구리는요 아주 시끄럽죠. Con ếch thì rất ồn ào đúng không 수근수근. Xì xào xì xào xì xào 이 남자 개구리랑 여자 개구리 다르죠? Mọi người nhìn thấy là biết ngay là con ếch đực với lại ếch đực với lại ếch cái thì khác nhau hoàn toàn đúng không ạ? 남자들은 술을 좋아해. Đàn ông thì rất là thích rượu 술을 먹고 막 나쁜 얘기 많이 나눕니다. Thích rượu rồi uống vào rồi thích nói xấu 여자들은요 시끄러워요. Còn người nữ thì rất ồn ào 대부분 다른 사람 얘기하는. Đại đa số là nói chuyện của người khác 예, 여자 셋이 모이면은 Chỉ cần 3 người nữ nhóm lại với nhau thôi 시장이 된다면서요. Người ta nói 시장. rằng chỉ cần 3 người phụ nữ tụ lại với nhau thành cái chợ Mọi người có biết câu đấy 두 không? 명입니까? 세 명입니까? 2 người hay 3 người gì đấy 2 명이에요. 2 người thôi thành cái chợ rồi 한국에서는 여자 셋이 모이면 접시가 깨진다 그러는데 Ở bên Hàn Quốc có nói rằng 3 người phụ nữ nhóm lại với nhau thì đĩa vỡ 어떤 분이 불안해서 화장실을 못 가겠대요. Thấy bảo là có người còn bất an đến độ mà không dám đi vệ sinh 내가 자리 비우면 내 얘기할 Tại 것 vì sợ 같아서. rằng là bây giờ mình đi vắng khỏi chỗ này là người ta sẽ nói xấu mình 다른 사람 얘기하는 거 참 좋아합니다. Thích nói chuyện của người khác 내 부모를 공경하라. Hãy hiếu kính cha mẹ của con 하지 말라는 계명보다 하라는 계명은 더 무서운 거죠. Cái điều răn so với điều răn là không được làm thì cái điều răn hãy làm còn sợ hơn 너 왜 이렇게 엄마 속삭여 정말? 나 이거 남는다. 너 왜 그러냐 진짜? 내가 다 알아서 해. 너 어린애야? 내가 다 알아서 한다니까. 알아서 하는데 이게 뭐야? 알아서 공부할 테니까 나가. 나가. 아 진짜. 이러면 부모님도 상처받는데 그죠? Làm như thế này thì ba mẹ cũng bị tổn thương đúng không ạ? 그런 거 모르죠. Nhưng mà con cái thì không biết đúng không ạ? 인간에게 주신 계명 중에 가장 큰 계명이 부모를 공경하라. Một trong những điều răn lớn nhất mà Đức Trời giao cho con người phải tuân giữ với con người đó chính là hãy hiếu kính cha mẹ của người.
부모 공경하셨습니까? Mình đã hiếu kính cha mẹ của mình chưa ạ? 얼만큼 하셨습니까? Mình đã hiếu kính bao nhiêu ạ? 얼만큼 해야 천국에 갈 수 있을까요? Vậy thì phải hiếu kính ba mẹ bao nhiêu thì mới được lên thiên đàng ạ? 하라고 했으니까 Bởi vì Chúa đã bảo là hãy làm ạ. 이거는 소극적으로 하면 안 되는 거죠. Vậy thì mình không thể làm một cách không tích cực được, đúng không ạ? 적극적으로 해야 되는 거예요. Mình phải làm một cách tích cực ạ. 이게 하나님 앞에 큰 죄입니다. Đây là tội lớn trước mặt Đức Chúa Trời nếu mình không làm ạ. 이 성경에는요 부모에게 불순종하는 사람을 저주했어요. Ở trong các kinh thánh còn rủa xả những người không vâng phục cha mẹ ạ. 네. 눈이 까마귀에게 쪼인다 그랬잖아요. Ở đây đã nói là con chim ưng ăn con mắt của nó, đúng không ạ? 그리고 그 이제 순종하지 않는 자녀를요 Và đứa- 과거에는 돌로 쳐서 죽일 수도 Và 있었습니다. trong quá khứ những đứa con nào không vâng lời cha mẹ còn có thể bị ném đá chết à? 이게 큰 죄라니까요. Tức là đây là tội lớn đấy ạ. 우리가 하나님 앞에 심판받을 때 Khi mà chúng ta bị phán xét trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 부모를 공경하지 않은 죄 이거 또 심판 không- 안 받을까요? Tội mà không hiếu kính cha mẹ liệu rằng lại không bị phán xét à? 심판 받습니다. Sẽ bị phán xét đấy ạ. 그리고 도적질하지 말라 돼 있습니다. Và Chúa có nói là chớ trộm cắp à? 부모의 물건을 도적질하는 것도 죄다. Kinh Thánh đã nói kẻ nào ăn cắp của cha hay mẹ cũng là trộm cắp ạ. 부모의 물건을 도적질할 수도 있잖아요, 그죠? Chúng ta cũng có thể trộm cắp của cha mẹ mình, đúng không ạ? 아니 가족의 소유도 Kể cả sở hữu của gia đình mình đi nữa ạ, 다 구분돼 있는 thì 겁니다. nó cũng là phân chia rõ ra ạ. 자녀의 소유가 따로 있고 부모의 소유가 따로 Sở 있고. hữu của con cái riêng mà sở hữu của cha mẹ riêng ạ. 부모님 돈이니까 내가 좀 써도 되지. Bởi vì đây là tiền của cha mẹ nên mình lấy một ít mình tiêu cũng được chứ sao? 그게 아니라니까요. Không phải đâu ạ. 자녀 돈이니까 좀 나 써도 되지. Vì đây là tiền con cái nên mình lấy bớt đi mình tiêu cũng 그게 được. 아니에요. Không phải đâu ạ. 구분돼 있는 겁니다. Được phân chia rõ ra. 여기 나오잖아요. Ở đây đã nói rõ. 부모의 물건을 도적질하고도 Kẻ nào ăn cắp của cha hay mẹ 죄가 아니라 하는 자는 thì là kẻ phạm tội ạ. 멸망당한다는 거예요. Tức là sẽ bị hủy diệt ạ. 부모의 물건도 내 것이 아닙니다. Tức là đồ vật của cha mẹ cũng không phải là của mình ạ. 마음대로 쓰는 게 아닙니다. Không phải là mình có thể sử dụng tùy ý ạ. 또 지식 도둑질도 있죠. Kể cả và còn có cả những kẻ trộm kiến thức ạ. 이렇게 다 보는 거예요. Đều xem như thế này ạ. 제가 오토바이 면허를 시험 보러 가야 되는데 Thầy thì phải đi thi bằng lái xe ạ. 목사님 Nên có người bảo thầy là 저랑 thầy ơi, 같이 가시죠. thầy đi cùng em đi. 예? 제가 보여드릴게요. Em sẽ cho thầy xem đáp án của em. 어떤 자매님이 Có 그러더라고요. một người chị em đã nói thế với thầy ạ. 아니 제가 목사인데 Xong thầy bảo là thầy là mục sư mà. 이거 시험 볼 때 이렇게 다 봐도 돼요? Đi thi mà mình xem bài, cóp bài có được không ạ? 그것도 죄잖아요. Đó cũng là tội ạ. 그것도 도둑질이잖아요. Đó cũng là tội ạ. 그죠? Đúng ạ. 자, 이 죄를 살펴봤는데요. Mình đã vừa xem xét về tội lỗi ạ. 이 죄를 살펴보면 볼수록 Mình càng xem xét tội lỗi bao nhiêu ạ, 내가 정말 죄가 많다는 걸 알게 됩니다. mình có thể biết là mình có rất nhiều tội ạ. 나는 지옥 갈 죄가 없는데 이러신 분 계셔요? Cũng có người nào là suy nghĩ rằng mình không có tội không ạ? 네. 아마 그런 분은 없을 거예요. Có lẽ rằng sẽ không có vị nào như vậy đâu ạ. 야, 내가 진짜 지옥 갈 죄가 많구나. Mà sẽ biết rằng mình có nhiều tội phải đi xuống địa ngục. 어떤 사람 막 죄 얘기하니까요, 막 싫어하는 분도 있어요. Cũng có người khi nói về tội lỗi thì ghét, không thích nghe ạ. 어떤 어르신이 Có một vị lớn tuổi ạ, 왜 사람을 죄인을 만들어? có nói rằng tại sao lại làm con người thành tội nhân? 막 죄 이렇게 막 얘기하니까 Tại vì cứ nói về tội lỗi à? 왜 사람을 죄인을 만드니? Tại vì sao lại làm con người ta thành người có tội? 그 죄인 만드는 이유가 있어요. Nhưng mà có lý do đấy ạ. 예수님이 죄인을 부르러 오셨기 때문입니다. Vì Đức Chúa Giêsu đến là để cứu vớt, kêu gọi tội nhân ạ. 건강한 자에게는 의원이 쓸데없고 병든 자에게라야 쓸데있느니라. Người mạnh khỏe không cần đến thầy thuốc đâu, nhưng là người đau ốm. 건강한 사람은 Người mà khỏe mạnh ạ, 좋은 병원, 유명한 의사 필요 없잖아요. thì không cần bệnh viện tốt, bệnh viện nổi tiếng giỏi đúng không ạ? 아픈 사람은 Nhưng mà người đau bệnh ạ, 내가 병이 있으면 người mà có bệnh ạ, 너무나 간절하죠. thì rất là khao khát đúng 의사 không ạ? 만나는 게 간절해요. Khao khát việc muốn gặp được bác sĩ ạ, 고쳐야 되니까. bởi vì phải chữa ạ. 예수님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Giêsu cũng vậy ạ. 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔노라. Ta không phải đến để gọi người công chính nhưng gọi kẻ có tội. 죄인은 누구냐면은
Tội nhân là ai à? 죄인은 지옥 갈 사람이다 이런 Tội 뜻이에요. nhân tức là người phải đi xuống địa ngục à? 누가 예수님을 만나서 고침을 받을 수 있냐? Ai là người có thể gặp Đức Chúa Giêsu và được chữa lành à? 자기 죄를 깨달은 사람. Đó là người nhận biết ra tội lỗi của mình à? 아, 내가 죄가 있는 사람이구나. Người nào mà nhận biết rằng mình là người có tội. 그리고 이것 때문에 지옥에 가는구나. Vì cái tội này mà mình phải đi xuống địa ngục. 그걸 아는 사람. Người mà biết điều đó à? 그 사람이 예수님을 만나서 고침을 받습니다. Người đó mới có thể gặp được Đức Chúa Giêsu và được chữa lành về vấn đề này à? 의사가 왜 물어봐요? 어디 아픈 데 있으세요? 왜 물어봤습니까? Tại sao bác sĩ cứ hỏi là bà đau ở đâu à? 고쳐주려고 그런 거예요. Hỏi như vậy là để chữa cho à? 돈 많이 받으려고 그런 게 아니고. Chứ không phải là để nhận nhiều tiền à? 할머니가 Bà 아픈 데 없어요. bà lại nói rằng tôi chẳng đau ở đâu à? 병원비 많이 나올까 봐. Tại bà sợ là tốn nhiều tiền viện phí à? 아픈 데 없어요. Nên bà nói dối rằng là tôi không đau ở đâu cả. 조금 아픈데 Tôi đau 괜찮아요. xíu thôi, nhưng mà không sao. 그러면 의사가 어떻게 고쳐요? Nếu vậy thì làm sao mà bác sĩ chữa cho được à? 솔직하게 이야기해야 되는 거예요. Mình phải nói thật à? 너희가 소경되었으면 죄가 없었으려니와 본다고 하니 너희 죄가 그저 있느니라. Đức Chúa Giêsu đáp: Nếu các ngươi mù thì không có tội gì, nhưng vì các ngươi nói chúng tôi thấy nên tội các ngươi vẫn còn. 소경이 보이지 않는데 Người mù thì không thấy được à? 잘 보여요. 저 도움 Nhưng mà 필요 lại cứ nói 없어요. rằng tôi nhìn thấy rõ lắm, không cần giúp tôi đâu. 어떻게 되겠어요? Nếu thế thì sẽ như thế nào ạ? 막 부딪히고 깨지는 거예요. Nếu vậy thì người này sẽ bị va chạm và đau đúng không ạ? 예수님은 이 소경을 죄인에 비유했습니다. Đức Chúa Giêsu đã ẩn dụ ở đây là người mù này chính là tội nhân à? 죄인이 자기가 죄가 있다는 것을 깨닫고 고백하면 Tội nhân mà nhận biết về tội của mình và bộc bạch là mình có tội à? 고침을 받을 수가 있는데 Thì có thể nhận được sự chữa lành à? 죄인임에도 불구하고 Nhưng rõ ràng bản thân là tội nhân, 아주 죄 없어요. nhưng bản thân lại nói rằng tôi không có tội. 그렇게 말한다는 거예요. Nói như vậy giống như người mù này à? 그러니까 고침을 못 받아요. Nên mới không được chữa à? 성경은 모든 사람이 죄를 범하였다고 말합니다. Kinh Thánh đã nói là vì mọi người đều đã phạm tội à? 나무로 말하면 Nếu như mà nói là cây à, 죄나무라는 거예요. 죄나무. thì chúng ta là cây tội lỗi à? 여기 사과나무가 있습니다. Như ở đây có cây táo à? 하나는 사과가 많이 열리고 Một cái gốc cây thì sinh ra rất nhiều trái 하나는 táo. 사과가 조금 열리고 Một cây thì ít trái táo. 하나는 사과가 아예 안 열렸어요. 아직. Một cái cây là nó vẫn chưa ra trái táo ạ. 여기서 사과나무가 아닌 것은 Thì mọi người hãy chọn cây nào ở đây không phải là cây táo à? 있어요? Có cây nào là không phải là cây táo không ạ? 사과 열매가 없어도 사과나무 Cho dù nó 맞아요. không có trái táo thì nó vẫn là cây táo à? 씨가 사과나무기 Bởi vì 때문에. hạt giống của nó là cây táo à? 사람은요 죄 씨로 태어났어요. Con người từ khi sinh ra đã mang theo hạt giống tội lỗi à? 그래서 죄가 많은 사람도 있어요. Cũng có người mắc rất nhiều tội à? 죄가 적당한 사람도 있어요. Có người mắc vừa phải tội à? 겉으로 볼 때 죄가 안 보이는 아예 없는 그런 사람들도 있단 Cũng có 말이에요. người nhìn bề ngoài thì gần như là không có tội à? 다 죄인입니다. Nhưng mà tất cả thân phận đều là tội nhân à? 사람의 행위가 자기 보기에 모두 깨끗하여도 Mọi đường lối của con người đều là trong sạch theo mắt mình, 여호와는 심령을 감찰하시느니라. nhưng Đức Giê-hô-va đánh giá tấm lòng. 악한 일에 징벌이 속히 실행되지 않으므로 인생들이 악을 행하기에 마음이 담대하도다. Vì án phạt đối với hành động của kẻ ác không được nhanh chóng thi hành, nên lòng dạ con người đầy những âm mưu gian ác. 지금은 죄를 지어도 심판이 당장 내려오는 거 아닙니다. Bây giờ không phải là phạm tội là hình phạt sẽ giáng xuống luôn à? 왜냐하면 심판대에서 심판받는 거기 Bởi vì sự 때문에. phán xét sẽ phán xét khi mà đứng ở tòa án phán xét à? 큰 마트에 가면요 Khi mà chúng ta đi vào siêu thị lớn à? 이런 카트를 끌고 다녀요. Chúng ta sẽ đem theo những cái xe đẩy như thế này để đi mua đồ à? 어떤 물건을 실든지 Cho dù chúng ta bỏ vào đấy đồ gì đi nữa à? 자유예요. Thì đấy là tự do của chúng ta. 아무도 뭐라고 안 합니다. Không ai nói gì chúng ta đâu ạ. 그런데 Nhưng 계산대를 통과할 때는 khi mà chúng ta đến quầy thanh toán à, 물건값을 지불해야 돼. chúng ta sẽ phải trả giá cho cái đồ mình đã bỏ vào giỏ à? 안 그러면 못 나가요. Còn nếu không thì mình không được đi ra. 지금 우리도 Bây giờ chúng ta cũng vậy à? 마음대로 살 수 있어요. Chúng ta có thể sống tùy ý mình à? 또 죄를 많이 지을 수도 Chúng ta có thể 있습니다. tha hồ phạm tội à? 당장 심판받는 거 아닐 수 있어요. Bởi vì có thể là bây giờ chưa bị phán xét luôn à? 그런데 Thế nhưng à, 하나님이 재판을 연다고 했습니다. Đức Chúa Trời đã nói là Ngài sẽ mở phiên tòa. 그때는 죄값을 다 갚아야 돼요. Lúc đó mình sẽ phải trả giá hết cho tất cả mọi tội lỗi của mình à? 그게 지옥이에요. Và đó, hình phạt đó chính là địa ngục à? 자, 이 지옥의 특징들을 좀 생각해 Chúng ta sẽ 보겠습니다. cùng suy nghĩ về đặc trưng của địa ngục à? 지옥은 꺼지지 않는 불 속에 들어가는 곳이에요. Địa ngục là nơi lửa chẳng hề tắt à? 이 사람의 고통, 통증의 정도가 다 다른데요. Cái mức độ đau của con người thì nó đều khác nhau à? 이 가장 고통스러운 이 고통스러운 병이 뭐냐면 Cái mà đau đớn nhất của con người là gì à? 화상입니다. 화상. Đó chính là cái bị bỏng à? 이 불에 타는 고통이 가장 극심한 고통이래요. Người ta nói rằng cái nỗi đau do bị bỏng là nỗi đau đau đớn nhất à? 이렇게
giống như thế này. 이 뜨거운 것에 데이면요. Nếu như mà mình bị bỏng bởi cái nóng 계속 뜨거운 거 아세요? thì nó sẽ liên tục nóng, mọi người có biết không ạ? 제가 뜨거운 냄비를 모르고 딱 만졌는데요. Có một lần thầy không biết, thầy đã động vào cái nắp của cái nồi đang nóng 뜨거워서 이렇게 던지고. và nóng quá nên là bị văng ra luôn 와, 근데 계속 뜨거워요. Nhưng mà cái tay luôn luôn vẫn cứ cảm thấy nóng 이 지옥은요, 불 속에 들어가는 거예요. Nhưng địa ngục là nơi sẽ đi vào trong lửa chẳng hề tắt 자, 이 사람 편의점에다 불을 냈습니다. Người này đã châm lửa ở trong cửa hàng tiện lợi 가만 나가 그냥 나가. 지금 어디 가시고 있어요 지금? 이 사람은 이제 죽겠죠. Người này chắc sẽ chết đúng không ạ? 근데 죽지 않고 영원히 불 속에 들어간다 생각해 보세요. Nhưng mà mọi người hãy thử nghĩ xem nếu như mà không chết và cứ bị muối trong lửa đời đời mãi mãi 그리고 지옥은 슬피 울며 이를 가는 곳입니다. Và địa ngục là nơi sẽ có khóc lóc và nghiến răng 가장 고통스러운 곳이에요. Đó là nơi đau đớn nhất 이 세상에도 병들이 많이 있습니다. Thế gian này cũng có nhiều bệnh CRPS라고 하는 병이 있어요. Có một loại bệnh là loại bệnh đau vùng phức tạp 이 CRPS라고 하는 환자가 Bệnh nhân 꽤 bị 많이 있습니다. Có nhiều người mắc bệnh đau vùng phức tạp 또 엄청난 고통을 느끼는 병이에요. Đó là cái bệnh mà chịu cơn đau đớn rất làm nhiều 근데 이 병이 왜 걸리는지도 몰라요. Nhưng mà người ta cũng không biết là tại sao lại mắc cái bệnh này 고칠 수도 없어요. Và cũng không có thể chữa được 한번 보세요. Chúng ta cùng xem Âm thanh dữ dội hơn cả tiếng còi báo động của xe cấp cứu trên đường. Đó chính là sự gào thét của chị Miok cứ lặp lại mỗi đêm. Tiếng rên xiết thê thảm cùng cơn đau kinh hãi đã kéo đến. Mặc dù đã ngậm trong miệng 2 viên thuốc giảm đau nhưng không có tác dụng. 진통제 좀 주세요. 진통제 좀 주세요. Thuốc giảm đau có thành phần thuốc mê sử dụng cho bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối. Nhưng chị Miok đang nhận thuốc giảm đau đó mỗi ngày khoảng 2 lần ở nơi này. Vì phải như vậy thì chị ấy mới có thể thở được dù chỉ là mấy tiếng. Trong thời gian mà tất cả đều mong chị có một giấc mơ đẹp, chị ấy lại mong muốn khoảnh khắc này thà đó là ác mộng. Nếu có địa ngục thực sự thì tôi muốn nói đó là hội chứng đau vùng phức tạp. Đây là bệnh làm cho con người tan tác 진짜로 제발 안 아팠으면 좋겠다. 몸과 마음이 다 아파버리니까요. 죽고 싶어요. 오늘도 마찬가지로 두려워요. 언제 이거가 다시 아픔이 찾아올까. 그거가 나 진짜 두렵거든요. 전혀 진짜 차라리 죽는 거 나아요. 죽고 싶을 만큼 고통스러운 거예요. Họ đau đớn đến mức là muốn chết luôn 일상생활이 안 됩니다. 이 병을 갖고 있는 분. Những người mà mắc bệnh này không có đời sống sinh hoạt bình thường được 언제 아플지도 모르고. Họ không biết là bao giờ mình lại đau tiếp 아플 때마다 병원에 실려가야 돼 Và 이렇게. mỗi lần đau lại phải bị kéo đến bệnh viện như thế này 이 사람만 고통스러운 게 아니라 그 가족들 전체가 고통이에요. Không phải chỉ mỗi người đó đau mà cả gia đình cùng đau đớn 죽고 싶다 그랬는데. Người này nói là muốn chết 지옥은 죽는 것도 없습니다. Nhưng địa ngục thì không có chuyện là chết được nữa 거기는 구더기도 죽지 않고 불도 꺼지지 아니하느니라. Là nơi sâu bọ chẳng hề chết và lửa không hề tắt 죽고 싶어도 죽는 게 없어요. 끝이 없어요. Địa ngục là nơi dù muốn chết cũng không chết được, tức là không có sự kết thúc 이 세상은요. Thế gian này 천국 맛도 보고 지옥 맛도 보는 곳입니다. là nơi mà mình có thể nếm được cả vị thiên đàng và nếm được cả vị địa ngục 기쁨도 있고 슬픔도 있어요. Cũng có niềm vui và nỗi buồn 또 안전도 있고 Cũng có sự an toàn 평안도 있고 Cũng có bình an 불안과 고통도 있습니다. Cũng có đau khổ và bất an 섞여 있어요.
Nó trộn lẫn với nhau à? 그런데 죽음을 건너가면 Nhưng một khi đã bước qua sự chết à? 이 두 가지가 완전히 분리됩니다. Thì hai điều này nó sẽ bị hoàn toàn phân tách với nhau à? 천국은 영원한 즐거움의 장소예요. Thiên đàng là nơi có niềm vui đời đời à? 지옥은요. Còn địa ngục à? 영원한 슬픔의 장소. Là nơi có nỗi buồn đời đời à? 천국에는 안정과 평안이 있습니다. Ở trên thiên đàng thì có sự an toàn và bình an à? 지옥은 불안과 고통의 장소예요. Còn địa ngục là nơi bất an và đau đớn à? 그게 나뉘어진다니까요. Hai cái này nó phân chia hoàn toàn với nhau ạ. 지금 우리가 뭐 몸살만 나도 참 힘들어요. Bây giờ chúng ta chỉ cần bị đau nhức người thôi cũng đã mệt rồi ạ. 예, 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 그런데 그 지옥의 고통을 어떻게 견디겠습니까? Nhưng vậy thì làm sao mà chúng ta có thể vượt qua được nỗi đau đớn ở trong địa ngục ạ? 그러니까 지옥에는 절대 가면 안 되는 거예요. Địa ngục là nơi tuyệt đối mình không được đi về ạ. 지옥이 있다면은 그곳엔 절대 가면 안 되는 Nếu như 겁니다. có địa ngục thì tuyệt đối mình không được đi về đó ạ. 지옥이 있는 확률이 얼마나 될까요? Vậy thì cái xác suất mà có địa ngục là bao nhiêu ạ? 성경은요 100% 사실이에요. Ở trong sách Kinh Thánh là 100% là sự thật ạ. 10% 확률만 돼도 큰 확률입니다. Chỉ cần là 10% thôi cũng là tỷ lệ lớn rồi ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 우리가 비행기를 타는데 Chúng ta đi máy bay ạ. 비행기는 사고 날 확률이 굉장히 적어요. Cái xác suất mà tai nạn máy bay nó rất là ít ạ, rất là nhỏ ạ. 0.0012%인가 그래요. Người ta bảo rằng chỉ là 0,001% thôi ạ. 자동차 사고보다 더 훨씬 더 적어요. Cái tỷ lệ tai nạn máy bay nó còn ít hơn tỷ lệ tai nạn ô tô nhiều ạ. 그런데 비행기 사고 날 확률이 10%다. Nhưng ví dụ như tỷ lệ tai nạn máy bay là 10% ạ. 그럼 그 비행기 타겠습니까? Như vậy thì chúng ta có đi máy bay không ạ? 그 항공사에서 Ở hãng hàng không ạ? 사고 날 확률이 10%야. Tỷ lệ tai nạn là 10%. 사람들이 잘 안 타는 거예요. 그래서 Nên là người ta không hay đi mấy ạ. 그래서 할인 행사를 했어요. Thế là người ta mới tổ chức cái sự kiện là giảm giá, 좀 싸게 해주게. bán vé máy bay với giá rẻ ạ. 사고 날 확률이 10%니까 10%만 내고 타세요. Bởi vậy đây là và bởi vì là cái tỷ lệ tai nạn máy bay là 10%, thế nên là mọi người chỉ cần phải trả 10% thôi và đi nha. 미국 가는데 200만 동만 내면 돼요. Đi Mỹ ạ, vé máy bay chỉ mất 2 triệu rồi. 원래 미국 가는 비행기 비쌉니다. Vốn dĩ là tiền vé máy bay đi Mỹ rất là mắc à. 그 탈 수 있을까요? Nhưng mà liệu rằng như vậy mình có đi không ạ? 10대 뜨면 한 대는 떨어지는 거예요. Tức là 10%, tức là 10 chuyến bay sang Mỹ thì sẽ có một chuyến rơi à. 그래도 돈을 아껴야 되니까 Nhưng mà dù sao đi nữa thì mình cũng phải tiết kiệm tiền. 타자. Nên thôi cứ đi đi. 그럴 사람은 아마 없을 Có 겁니다. lẽ không có ai như vậy đâu ạ. 10% 확률만 돼도 Chỉ cần là tỷ lệ 10% thôi ạ. 큰 확률이라고요. Thì đó cũng là tỷ lệ rất lớn à. 내일 비 올 확률이 50%다. Ví dụ như ngày mai tỷ lệ xác suất mưa là 50% ạ. 그러면 당연히 비옷이나 우산을 챙겨 나가는 것이 Nếu vậy thì 맞죠. đương nhiên rằng mình sẽ chuẩn bị áo mưa và dù ạ. 성경이 사실로 확인된 퍼센티지가 얼마나 될까요? Vậy thì cái xác suất, cái phần trăm mình đã xác minh được sách Kinh Thánh là sự thật là bao nhiêu phần trăm rồi ạ? 몇 퍼센트 사실일까요? Bao nhiêu, sách Kinh Thánh là sự thật là bao nhiêu phần trăm ạ? 100%입니다. Là 100% ạ. 확인하면 할수록. Càng xác nhận bao nhiêu ạ? 그러니까 믿기 싫으신 분들은 성경이 사실이 아니라는 증거들을 발견해 보세요. Những người nào mà không muốn tin ạ, vậy thì hãy tìm ra những chứng cứ Kinh Thánh không phải là sự thật đi ạ. 그러면 좀 안심이 되겠죠? Nếu vậy thì mọi người sẽ yên tâm hơn đúng không ạ? 안 그러면 믿으셔야 돼요. Còn nếu không mình phải tin ạ. 슬피 울며 이를 가는 곳입니다. Địa ngục là nơi sẽ phải khóc lóc và nghiến răng ạ. 이것은 고통의 장소일 뿐만 아니라 Đây không phải là nơi chỉ đau đớn không ạ, 후회의 장소예요. mà là nơi hối hận ạ. 지옥에 간 사람들은 Những người mà phải đi xuống địa ngục ạ, 내가 지옥에 있다는 것을 슬퍼하고 후회할 겁니다. thì sẽ buồn và hối hận vì việc mình phải ở địa ngục ạ. 하나님은요 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하신다고 그랬어요. Đức Trời là đấng muốn mọi người nhận biết chân lý và nhận được sự cứu rỗi ạ. 마음으로만 원하시는 게 아니에요. Không phải Ngài chỉ mong muốn ở tấm lòng không ạ, 한 사람의 인생 속에서 mà ở trong cuộc đời của một con người, 하나님을 알 수 있는 많은 기회들을 주시는 겁니다. Đức Trời cho rất nhiều cơ hội để có thể biết về Đức Chúa Trời ạ. 천국 갈 수 있는 기회를 많이 주셨을 거예요. Đức Trời có lẽ đã cho rất nhiều cơ hội để có thể lên được thiên đàng ạ. 근데 내가 지옥에 딱 떨어져 보면은 Nhưng khi mà mình rơi xuống địa ngục ạ, 그 모든 것을 알게 되겠죠. thì mình sẽ biết tất cả mọi điều ạ. 내가 얼마나 많은 기회들을 다 거절했는지. Là mình đã từ chối biết bao nhiêu cơ hội ạ. 그러니까 후회하는 거예요. Như vậy nên mình mới hối hận ạ. 내가 천국에 갈 수 있었는데, Đáng nhẽ ra là mình đã có thể lên được thiên đàng. 내가 구원받을 수 있는 기회가 있었는데. Mình đã có cơ hội có thể nhận được sự cứu rỗi rồi. 아마 지금 이 순간도 기억이 날 겁니다. Có lẽ rằng mình sẽ nhớ cả cái khoảnh khắc bây giờ ạ. 내가 성경을 배운 적이 있었는데. Mình đã từng có cơ hội học lời Kinh Thánh rồi.
그때 하나님의 사랑을 깨닫고 Lúc đó nếu như mà mình nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời 구원받을 수 있는 기회가 있었는데 và nhận được sự cứu rỗi thì tốt biết bao. Mình đã 내가 có cơ hội 그것을 như vậy, 내 기회를 놓쳤구나. nhưng mà mình đã bỏ lỡ mất cơ hội này. 영원히 후회하는 장소가 지옥이에요. Nơi mà sẽ hối hận đời đời đó là địa ngục à? 지옥은요 한 번 가면 못 나옵니다. Địa ngục là nơi một khi đã vào thì không ra được à? 영원한 멸망의 형벌을 받으리다. Là nơi sẽ phải chịu hình phạt hủy diệt đời đời à? 지옥 문에 이렇게 쓰여져 있어요. Thấy bảo rằng trên cánh cửa địa ngục có khắc ghi dòng chữ này 여기 à? 들어오는 모든 자들은 희망을 버릴지어다. Tất cả những người đi vào đây hãy vứt bỏ hy vọng đi. 나올 수가 없어요. Địa ngục là nơi không thể ra được à? 지옥이 무서운 거예요. 생각만 해도 너무 무서운 곳이에요. Địa ngục là nơi rất đáng sợ, chỉ cần nghĩ thôi cũng đã đáng sợ rồi à? 사랑하는 사람과 영원히 이별하는 장소. Địa ngục là nơi mình sẽ phải ly biệt với người thân yêu đời đời à? 지금은요 사람 같이 할 수 있는 사람들이 많아요. Bây giờ có nhiều người có thể làm cùng mình à? 집에 가면 가족들이 있어요. Về nhà thì còn có gia đình à? 밥 먹을 사람이 있습니다. Có người ăn cơm với mình à? 일도 대부분 같이 하잖아요. Làm việc thì đại đa số làm chung đúng không ạ? 혼자 하는 건 어려운 거예요. Làm một mình thì khó à? 외로운 겁니다. Cô đơn nữa à? 집에 가도 사람이 없고 Về nhà mà không có người, 직장에 가도 사람이 없고 đến chỗ làm cũng không có người, 혼자 일해요. phải làm một mình à? 혼자 밥 먹어요. Ăn cơm một mình à? 혼자 살아요. Sống một mình à? 말할 사람도 없어요. Không có ai để nói chuyện à? 그 사람은 외롭게 될 수밖에 Người 없어요. đó không thể không cô đơn được à? 지옥은요 철저하게 고독한 곳이에요. Nhưng mà địa ngục là nơi cô độc tuyệt đối à? 지옥에 가족 없습니다. Địa ngục không có gia đình đâu à? 지옥에 친구 없습니다. Địa ngục cũng không có bạn bè à? 얼마나 외로울까요? Vậy thì cô đơn biết bao à? 엄청난 고통 가운데 떨어지는데 Địa ngục sẽ phải rơi vào nơi rất đau đớn và cô đơn à? 나를 이해해 주는 사람이 아무도 Nhưng 없어요. không có một ai có thể hiểu cho mình à? 그게 지옥이에요. Đó là địa ngục 너무 à? 끔찍한 곳입니다. Là một nơi rất khủng khiếp à? 예수님은 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu đã phán à? 내 손이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라. Nếu tay con gây cho con phạm tội hãy chặt nó đi. 불구자로 영생에 들어가는 것이 두 손을 가지고 지옥 꺼지지 않는 불에 들어가는 것보다 나으니라. Vì thà cụt một tay mà vào sự sống còn hơn đủ cả hai tay mà sa vào hỏa ngục trong lửa chẳng hề tắt. 예수님이 왜 이렇게 끔찍한 말을 Tại sao 하셨을까요? Đức Chúa Giêsu lại nói lời khủng khiếp như thế này ạ? 손을 찍어버리는 건 끔찍하잖아요. Cái việc mà chặt tay là khủng khiếp đúng không ạ? 그런데 Thế nhưng 지옥에 들어가는 것은 cái việc mà đi vào địa ngục 손을 자르는 것보다 훨씬 더 끔찍하다 이 말이에요. so với cái việc đi vào địa ngục thì chặt tay còn hơn à? Cái việc mà đi vào địa ngục là điều khủng khiếp hơn à? 절대 지옥에 들어가시면 안 돼요. Tuyệt đối mình không được đi vào địa ngục à? 하나님 우리를 부르시고 계시는 Đức 거예요. Trời đang kêu gọi chúng ta. 왜 예수님이 십자가에 피 흘리고 돌아가셨냐? Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại đổ huyết và qua đời trên thập tự giá? 우리를 지옥에서 건져주기 위해서 그렇게 하신 Đó 겁니다. là để cứu vớt chúng ta khỏi địa ngục à? 그 예수님의 사랑을 거절하시면 안 돼요. Mình không được từ chối tình yêu thương đó của Đức Chúa Giêsu à? 여호와는 마음이 상한 자에게 가까이 하시고 중심에 통회하는 자를 구원하시는도다. Đức Giê-hô-va ở gần những người có lòng đau thương và cứu vớt kẻ nào có tâm hồn thống hối. 마음이 상한 자는 구원받을 수 있습니다. Người có tấm lòng đau thương và tâm hồn thống hối có thể nhận được sự cứu rỗi à? 자기 죄가 깨달아진 사람, 이 사람은 마음이 상해요. Người mà nhận biết được về tội lỗi của mình thì có tấm lòng đau thương à? 내가 지옥 가는구나. Mình nhận biết được mình phải đi xuống địa ngục. 아마 통회하는 마음이 들 겁니다. Có lẽ rằng người đấy sẽ có tấm lòng đau thương à? 큰일 났다. Lớn chuyện với mình rồi. 어떻게 해야 될까? Bây giờ mình phải làm thế nào đây? 지옥에 안 갈 수 있는 방법이 무엇일까? Phương pháp để mình không phải đi xuống địa ngục là gì đây? 아마 그 생각을 하게 될 거예요. Người mà nhận biết được tội lỗi của mình sẽ có suy nghĩ như vậy đấy à? 그런데 이 영생에 관심이 없는 사람들은요. Nhưng người mà không quan tâm đến sự sống đời đời à? 이런 마음이 안 든다니까요. Thì sẽ không có tấm lòng như thế này à? 별로 관심이 없어요. Không có quan tâm mấy à? 지옥이 있을까? Có địa ngục không nhở? 그렇게 생각하는 거예요. Sẽ suy nghĩ như vậy thôi à? 자기 문제가 안 된 겁니다. Nó không thành vấn đề cho mình à? 그러니까 두려워하는 마음도 없고 Nên là không có tấm lòng sợ hãi à? 상한 마음도 없는 Không có 거예요. tấm lòng đau thương à? 나 여호와가 말하노라 나의 손이 이 모든 것을 지어서 다 이루었느니라. Ở đây có nói rằng 물은 마음이 가난하고 심령에 통회하며 나의 말을 인하여 떠는 자 그 사람은 내가 권고하려니와. tay ta làm ra mọi điều này và tất cả đều hiện hữu. Đức Giê-hô-va phán vậy. Đây là điều mà ta đoái xem là người khiêm nhường và có tâm linh thông hối, người run sợ khi nghe lời ta phán. 여기 나의 말을 인하여 떠는 사람이 있습니다. Có người run sợ khi nghe lời ta phán. 왜 떨어요? Tại vì sao lại run sợ à? 하나님 말씀이 사실이라고 믿어지면 떨려요. Nếu như mà tin lời của Đức Trời phán là sự thật thì run sợ à? 두렵다고요. Thì sẽ sợ à? 그 사람은 내가 권고하려니와. Người đó thì ta sẽ đoái xem à? 그
그 사람에게 하나님은 은혜를 베풀어 주십니다. Tức là Đức Chúa Trời sẽ ban ân điển cho người đó à? 예. 우리에게 구원이라는 것이 필요한 거예요. Chúng ta cần sự cứu rỗi à? 나에게 죄가 있습니다. Mình có tội lỗi à? 그리고 지옥 갈 운명에 처해져 있습니다. Và mình đang ở trong vận mệnh phải đi xuống địa ngục 내 à? 힘으로는 이것을 도저히 어떻게 할 수가 Bằng sức của 없어요. mình thì không có thể làm được điều gì khác à? 예. 그러니까 하나님께 부르짖는 거예요. Vì thế nên mới kêu cầu Đức Chúa Trời à? 여호와께서는 자기에게 간구하는 모든 자, 곧 진실하게 간구하는 모든 자에게 가까이 하시는도다. Đức Giê-hô-va ở gần mọi người cầu khẩn Ngài, tức ở gần mọi người thành tâm cầu khẩn Ngài. 우리 아까 시작할 때 말씀 기억하시죠? Mọi người có nhớ lời Kinh Thánh lúc nãy khi mà chúng ta bắt đầu không ạ? 하나님이 두 가지 믿음을 기대하신다고 그랬잖아요. Đức Trời trông đợi vào hai cái đức tin đúng không ạ? 하나는 반드시 하나님 계신 것을 알아야 되고 Đầu tiên là người phải nhận biết Đức Trời thực sự tồn tại à? 또 자기에게 구하는 자에게 상 주시는 이심을 믿어야 한다고 그랬죠. Và phải tin Đấng sẽ ban cho người nào mà kêu cầu Đức Trời đúng không ạ? 네. 하나님께 간구하는 사람, 하나님은 만나 주십니다. Người mà thành tâm cầu khẩn Đức Trời sẽ cho người đó gặp Ngài à? 정말 지옥 가지 않게 해달라고 기도하는 사람은 Người mà cầu nguyện với Đức Trời xin rằng là không cho con phải xuống địa ngục à? 하나님이 지옥에서 건져 주실 거예요. Thì Đức Trời sẽ cứu vớt người đó khỏi địa ngục à? 하나님도 그것을 원하시기 때문에 그래요. Vì điều đó cũng là điều mà Đức Trời mong muốn à? 여러분들 집에 돌아가셔서 Nên hôm nay khi mà mọi người về nhà, 정말 간절하게 하나님께 기도해 보십시오. mọi người phải cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời à? 하나님 제가 성경을 배워 보니까 정말 사실입니다. Đức Trời ơi, khi mà con học sách Kinh Thánh thì con biết là sách Kinh Thánh là sự thật. 죽음 이후에 심판이 있고 영원한 지옥이 있다고 하는데 Đằng sau sự chết thì có sự phán xét và có địa ngục đời đời. 주님 저는 어떻게 해야 됩니까? Vậy thì Chúa ơi, con phải làm sao đây ạ? 저를 불쌍히 여겨 Xin Chúa 주시옵소서. thương xót con. 저의 죄 문제를 해결해 주세요. Xin Chúa hãy giải quyết vấn đề tội lỗi cho con ạ. 그렇게 기도하면 Mình nếu như cầu nguyện như vậy ạ, 주님이 분명히 그 기도를 들어 주실 thì 거예요. nhất định Chúa sẽ lắng nghe lời cầu nguyện đó ạ. 그래서 돌아가셔서 우리 이번 주에 배웠던 것 좀 한번 생각해 보시고요. Vậy nên hôm nay khi mà mình về mình cũng nhớ lại những nội dung mà mình đã học trong tuần qua. 하나씩 하나씩 생각해 보십시오. Suy nghĩ từng cái một và cầu nguyện như thế kia. 하나님 정말 살아 계신지. Xem Đức Chúa Trời thực sự tồn tại hay chưa ạ? 그리고 이제 의문이 나는 것들은 Và những cái mà mình còn đang thắc mắc ạ, 더 성경을 배우시면 thì 되거든요. mình chỉ cần học sách Kinh Thánh thêm là được ạ. 그래서 좀 마음을 내셔서 Và vậy nên mong là mọi người dành tấm lòng ra, 지금 나에게 부족한 것이 무엇인지 생각해 보시고 suy nghĩ xem là bây giờ mình còn thiếu sót cái gì ạ. 또 해당되는 성경 말씀을 배우시면 좋겠습니다. Thì mình học cái lời Kinh Thánh tương tự với điều đó là được ạ. 내일은 가장 중요한 날이에요. Ngày mai là ngày quan trọng nhất ạ. 모든 문제는 답이 있습니다. Mọi vấn đề thì đều có đáp án ạ. 내일은 답이 무엇인지 Ngày mai thì mình sẽ được nghe xem đáp án 말씀드리는 là gì ạ. 날입니다. 가장 중요한 날이에요. Là ngày quan trọng nhất ạ. 그래서 내일 꼭 빠지지 마시고 Rất mong là ngày mai chúng ta không vắng mặt ạ. 꼭 오셔야 돼요. Và nhất định phải đến ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 기도 잠깐 하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hàng sống và làm việc. 한 주간 성경을 알게 하시고 배우게 하시고 또 하나님에 대해서 알 수 있는 기회 주셔서 Chúng con 감사드립니다. cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho chúng con một tuần vừa qua để học về Đức Chúa Trời. 오늘 성경을 통해서 우리가 처한 운명에 대해서 확인해 보았습니다. Chúa ơi, hôm nay thông qua sách Kinh Thánh mà chúng con đã xác nhận về vận mệnh của mình. 영원한 지옥 또 무서운 지옥에 가지 않을 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con không phải đi xuống địa ngục đáng sợ. 죄 문제를 해결할 수 있는 방법을 알려주시기 Xin Chúa cho chúng 원합니다. con biết phương pháp để xóa bỏ tội lỗi. 우리 마음의 간절함을 더해 주시옵소서. Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng khao khát hơn. 예수님 이름으로 Và chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.